Ơi, ở đây bác có bán chiếu mà. Có một chiếu gì đấy? Bác bán cho cháu một cái chiếu để nướng cơm ấy hả? Có. Thế lại bác bán cho cháu một cái mâm nữa. Có không? Chiếu. Bây giờ mình chiếu à? Hai chiếu này rộng bao nhiêu bác? Cái này tầm mét là mét tư này đấy. Mét tư thì 60.000 đã. ừ. Rồi với cháu lấy cái này. Cái này bác bán cháu một cái mâm này ạ. Mâm á. Phải không lấy mâm cho. Sao bà 7 một tí. Đây ạ. Mình sẽ đi ra ngoài kia xem các cô có bán rau giống gì mới không. Có rau mới mình sẽ mua về trồng. Ôi, nấu ngon nhất rồi ạ. Đâu vậy? English tức là Alo, Thành à? Nghe nói mày mới ra trại, đang ở đâu ấy? Mày ra đầu thị trấn này tao ngồi cung nương. Bận à? Tiếc thế. Tao đang muốn gặp mày nói chuyện về có vụ này ngon lắm. Nếu mà mày bận thì tao hẹn mày ngày mai, tao mày đi ăn. Tao có chuyện muốn nói mày luôn. Hỏi thăm sức khỏe mày trong đây có như nào. Ok, hẹn mày ngày mai nhá. Thế anh cũng quen anh Thành à? Thế cậu là ai? Em trước em ở cùng ở trong trại cùng anh Thành. Cậu trong trại Thành à? Vâng, em mới về với anh Thành nọ đây. Em là Kiên. Em mới ra trong trại cùng anh Thành 2-3 hôm nay. Thế giờ thấy anh gọi bảo anh Thành có việc gì quan trọng thì chỗ anh em cho em theo với. Em đang giật kiệt. Anh thì nhiều việc lắm. Chú có theo anh không? Vâng. Thế chú với Thành quen nhau trong trại hay là quen nhau từ trước rồi? Em với anh Thành quen nhau trong trại anh ạ. Hai anh em thì vào đấy kiểu cùng ca với nhau nên là cũng chơi với nhau một thời gian xong đấy. Quen nhau trong trại à? Vâng. Nếu mà đã là em anh Thành thì cứ theo anh, không phải lo đâu. Thế vừa ra trại đã có chỗ ăn chỗ ở chưa? Em thì em chưa anh ạ, xuất vào mai đây mai đó rồi. Thế thì về ở với anh ở mình thôi. Vậy em vâng, để em xem lại anh ạ. Chú vừa ra trại thế đi theo anh có sợ lại phải đi không? Em thì em ra vào suốt nên là không có bận gì. Bây giờ em cần có gửi chuyển ra tiền không? Vậy tốt rồi. Đã là em anh Thành thì anh em mình đều là anh em cả thôi. Vâng. Nếu mà chú chưa có chỗ ở thì tí về cùng anh ở mình thôi. Vâng. Đi theo anh mà làm gì vậy? Chú đi theo anh thì chỉ việc ăn chơi thôi, không tiền mới lo đâu. Vâng. Thế cảm ơn anh trước nha. Uống nước đi. Vâng.
được người này sống trường nhỉ ạ. Anh có chuyện gì đấy? Có việc cho mày làm đây. Việc gì anh? Mày nhìn thấy con kia không? Cái con đang đi kìa anh. Con đấy đó. Cái con đấy em biết. Chính vì con đấy ngày xưa em phải đi trại ấy. Thế bây giờ anh muốn em làm gì với nó? Thôi, chuyện đấy để nó sau đi. Giờ mày cứ đi theo anh, đi theo nó. Vâng. Thôi, hai anh em đi không? Đi từ từ thôi, để anh xem nó ở đâu. Đi nhanh này tí đuổi kịp nó phát hiện đấy. Chậm chậm thôi. Anh bảo này, ở đây cũng đông người, đông nhà. Tí lên kia, đoạn kia vắng vắng thì mày xuống mày trêu ghẹo nó tí, không là anh xuống anh cứu nó để anh lấy lòng nó. Vâng. Thế tí hình như ở trên này có cái đèo sang phải không anh? Cứ lên đấy đi, không là đến đoạn đấy thì ấy, thì xuống mày trêu ghẹo nó tí. Đi. Bây giờ mày ngồi ở đây, mày chở nó đi lên, xong là mày ra mày trêu ghẹo nó tí, xong anh lên phim kia anh trốn, anh núp ở dưới kia, xong là tí nữa mày trêu ghẹo kẹo nó một tí, không là anh xuống anh cứu nó. Vâng, lấy lòng nó nhé, mày cố đi, anh phim. Mày chưa mất vài tháng rồi. Nay tao bắt mày chạy đâu? Mày còn nhớ tao là ai không? Mày Tôi nhớ rồi. ngày xưa tao phải đi tù mất mấy tháng ấy. Tôi không làm gì anh hết, bỏ đi ra. Nay tao sẽ tính sổ hết mày những chuyện mày đang làm với tao. Tôi xin anh đấy, tôi có làm gì với anh đâu mà. Lỗi của tôi đi, tôi không làm gì anh đâu. Mày không ai cứu mày ở đâu. Tôi xin anh đấy, em không làm ơn đấy. Còn này mày cũng có chạy ở đâu. Anh đầu anh tha cho tôi đi mà. Bỏ đi ra. Tôi xin anh đấy, anh tha cho Không tôi phải đi. xin, thì mày tao đi chạy mất mấy tháng rồi đấy. Tôi xin anh. Mày không phải xin. Tôi có làm gì anh Mày đâu. không phải xin. Bỏ tôi ra. Mày đi vào đây. Đấy nhỉ, trên trang trại của tôi ấy, vườn hoa quả ở trên đấy cũng chín nhiều lắm rồi. Không biết là sắp được thu hoạch chưa Alex nhỉ? Theo kinh nghiệm của tôi thì vườn bưởi đấy cậu cứ để thêm khoảng nửa tháng nữa thì lúc đấy thu hoạch sẽ tốt hơn ý, với lại chất lượng bưởi sẽ ngon hơn. Bởi vì là hôm trước tôi đi kiểm tra ấy, thấy những cây đấy cũng chín đều rồi, tôi cũng có ăn thử, nhưng mà tôi thấy nó cũng chưa đạt đến tiêu chuẩn cao ấy. Đúng rồi, bởi vì cái bưởi đấy nó chín muộn hơn một thời gian ấy, nên là cậu cứ bình tĩnh lại.
Tôi cũng cho công nhân phát cỏ với lại bón thêm phân rồi. Nhưng mà đợt này chắc là tôi sẽ bán ở trong nước thôi. Tôi cũng không xuất khẩu ra nước ngoài nữa. Tôi muốn thử xem là sau thời gian mà cậu để cho tôi ấy, để tôi chăm sóc xem là nó có ổn không. Thì chúng ta cứ phục vụ ở trong nước đã. Cảm ơn cậu Alex đã chia sẻ nhé. Mà cậu lên kia xem có chuyện gì ở kia rồi. Hình như là có cô gái đang bị làm sao ở kia ấy. Không biết có chuyện gì ở kia kia. Alex ơi, dừng xe lại đi, hình như là cô Tiểu Hoa. Bạn dừng xe lại đi. Bỏ tôi ra, tôi xin anh đây, tôi không làm gì anh ấy. Cứu tôi với. Cô Tiểu Hoa. Anh kia làm gì vậy? Làm gì vậy? Chúng mày rồi. Anh kia. Vì chúng mày mà tôi phải đi mất một thời gian rồi đấy. Anh dừng tay lại ngay. Anh à. Cô không sao chứ? Hôm nay tính sổ hết với chúng mày. Hắn chính là người bắt cóc tôi ấy. Cô bình tĩnh, tôi nhận ra hắn rồi. Cô không phải sợ đâu, tôi sẽ xử lý hắn sau. Anh dừng tay lại ngay. Không phải việc của mày, ra để tao xử lý hai chủ đứa ông nó. Nếu anh không dừng lại tôi sẽ báo công an đấy. Không phải việc của mày, mày đi ra. Mẹ kiếp. Lại có hàng nào đến giải cứu nó. Mày đi ra để tao xử lý hai thằng này. Dừng tay lại ngay. Ok. Bỏ nó ra. Mày bỏ ra để tao xử lý hai đứa này. Anh dừng tay lại ngay. Nếu không tôi sẽ báo công an đấy. Mày bỏ ra để tao xử lý hai đứa này. Dừng tay lại ngay. Mày. Tôi cảnh cáo anh hãy dừng nó ra. Mày bỏ ra để tao xử lý hai đứa này. Tôi đã có gì nhau đây, tôi sẽ báo công an đấy. Anh lên gọi điện báo công an luôn đi. Được rồi, chúng mày nhớ bắt tao ấy, chuyện này chưa xong đâu. Không sao đâu, hắn đã đi rồi. Không sao đâu. Hắn ta đã chạy đi rồi. Tôi đưa cô lên xe. Alex ơi, cậu giúp tôi đưa Tiểu Hoa về trang trại nhé. Được rồi. Vậy chúng ta đi thôi. Ở đây không an toàn đâu. Đây để tôi đánh cho. Cậu cho cô ấy lên, cô lên xe đi. Thôi chúng ta đi thôi. Tiểu Hoa, cô không sao chứ? Tôi không sao, cũng may làm của anh với anh Alex đến kịp thời, không thì tôi không biết hắn đã làm gì tôi nữa. Mà không hiểu sao là hắn lại xuất hiện ở đấy nữa. Mà anh ta là ai vậy hả cô Tiểu Hoa? Anh ta là người đã bắt cóc tôi lần trước đấy anh Alex ạ. Vậy à? Đúng rồi, Alex ạ, lần trước tôi báo công an và tôi cũng đưa cô Tiểu Hoa đến để xác nhận. Mà chắc là đợt này hắn mới được ra tù Alex ạ. May là chúng ta đến kịp thời. Không biết hắn ta sẽ làm gì cô Tiểu Hoa nữa. Tôi thật sự rất là cảm ơn hai anh. Mà không hiểu sao hắn lại được đi tù mà được về nhanh như vậy nữa. Bây giờ mọi chuyện cũng ổn rồi. Cô cứ đừng sợ, đã có tôi với cậu Alex ở đây rồi. Để tôi với cậu Alex đưa cô về trang trại. Chuyện hắn đi tù về các lần này hắn sẽ quay trở lại và sẽ gây khó dễ cho cả tôi và cô ấy. Thôi, hai người cứ bình tĩnh lại thì tôi đưa hai người về đã. Vâng, cảm ơn anh Alex. Tốt. Cậu giúp tôi đưa Tiểu Hoa về trang trại, xong mình về đấy thì chúng ta sẽ nói chuyện sau. Vậy được rồi. Vậy hai người để tôi đưa về trang trại. Cảm ơn cậu. Không có gì đâu. Mà cô Tiểu Hoa, trời mưa gió như này, hôm nay cô đi làm gì vậy? Tôi đi ra chợ mua một ít đồ với lại tôi định mua thêm một ít cây giống nhưng mà không có anh luôn ạ. Bây giờ hắn đã ra tù rồi, từ sau cô đi đâu nhớ phải chú ý với lại để ý nhé. Tôi cũng rất là lo điều đấy. Tôi sợ là hắn sẽ lại làm điều gì xấu với tôi và anh nữa. Điều đấy thì cô không phải lo đâu, nhưng mà chúng ta nên đề phòng thì tốt hơn. Với lại từ sau thiếu thứ gì thì cô Tiểu Hoa cứ nói với tôi sẽ mang lên trên trang trại cho cô Tiểu Hoa. Chứ mưa gió như này cô đi thế tôi thấy vừa vất vả lại không an toàn nữa. Cảm ơn anh, nhưng mà tôi có thể tự đi được. Anh còn công việc nữa, tôi sợ rất là làm phiền anh. Cũng may là hôm nay tôi với cậu Alex đi qua, chứ không thì cũng không biết là chuyện gì xảy ra với cô nữa. Mà anh với anh Alex đi đâu vậy? Mà tôi với cậu Alex hôm nay gặp nhau nói chuyện một chút thôi, cũng không có gì. Thì là xe của tôi thì đi bảo dưỡng, cũng may là Alex cũng đang trên đường đưa tôi về nhà thì gặp cô đấy. Dạ vâng, may là như vậy. Không thì không biết hắn đã làm gì tôi nữa.
cô cũng cần về đến trang trại rồi. Nếu không thì cũng không biết chuyện gì xảy ra nữa. Anh Alex này, tôi thật sự rất là cảm ơn anh. Lần nào tôi gặp khó khăn gì cũng là anh và anh John đã giúp đỡ tôi. Không sao đâu, cô đừng ngại. Đấy là việc tôi nên làm mà. Cô không sao là may rồi. Thôi để tôi đưa cô về trang trại vậy. Tôi cảm ơn anh. Cũng gần đến trang trại rồi. Cậu Alex thì cậu rất là tốt bụng cô Tiểu Hoa, nên là gặp chuyện khó khăn là cậu ấy giúp đỡ là điều bình thường thôi. Cô cũng không phải suy nghĩ quá đâu. Cũng tới trang trại rồi Alex ạ. Cậu xong rồi cậu lên trang trại của tôi uống nước nhé. Vậy cũng được. Cô Tiểu Hoa xuống đi. Tôi lấy đồ cho. Được rồi, cảm ơn cậu. Tôi mời anh Alex. Tôi có điện thoại mà lát. Cậu cầm đồ. Được rồi, cậu cứ nghe điện thoại đi. Alo, tôi nghe đây. Vậy à? Vậy được rồi. Vậy cô đợi tôi một lát, tôi sẽ quay trở về ngay. Vậy được rồi. Có chuyện gì với Alex? Thư ký của tôi vừa mới gọi điện cho tôi ấy, cần tôi về công ty gấp để ký hợp đồng ấy. Tôi tưởng cậu rảnh thì mời cậu lên trang trại, chúng ta nói chuyện rồi ở đấy ăn cơm với tôi với quà cô Tiểu Hoa. Chắc là hôm nay không được rồi. Thôi để khi khác tôi lên chơi với cậu và cô Tiểu Hoa sau cũng được. Thôi rồi. Như vậy cảm ơn cậu rất nhiều nhé. Cảm ơn anh Alex rất nhiều ạ. Thôi cô không cần phải cảm ơn tôi quá nhiều đâu. Cô cứ khỏe mạnh là tôi vui rồi. Vậy cậu chăm sóc cho cô Tiểu Hoa nhé. Tôi đi về công ty có một chút việc. Có gì thì chúng ta liên lạc sau nhé. Được rồi, không sao đâu. Vậy Chào anh Alex nhé. thì tôi đưa cô Tiểu Hoa lên trên trang trại luôn. Bao giờ có dịp rảnh thì anh ghé qua trang trại của anh John chơi nhé. Được rồi. Vậy hai người cứ về trang trại đi. Tôi cũng đi về luôn đây. Cậu đi đường cẩn thận nhé. Được rồi. Vậy hai người đi về nhé. Chào anh. Chào cậu nhé. Cậu về nhé. Được rồi. Tôi đi về đây. May là trời cũng ngớt mưa rồi cô Tiểu Hoa. Vâng. Hôm nay mưa nhiều quá. Mà vườn hoa quả tôi sắp được thu hoạch rồi đấy. Thì ra đây là trang trại của thằng John mà cô Vân đã nói. Hóa ra Tiểu Hoa là ở đây. Cuối cùng cũng về đến trang trại rồi. Tôi vào nhà uống nước nhé. Được rồi, để tôi giúp cô cất đồ. Để tôi cho cái mâm mình xuống bếp. Hộ tôi với nhé. Anh John này, tự nhiên tôi cảm thấy rất là sợ. Bây giờ hắn đã được thả ra rồi. Tôi không biết là hắn có định làm gì anh và tôi nữa không. Tôi nghĩ là chắc hắn không dám làm gì đâu. Chỉ là hôm nay tình cờ hắn gặp cô đâu. Nên là hắn với bực tức chuyện lần trước chúng ta báo công an để bắt hắn đi tù đấy. Nên là hắn muốn trả thù thôi, chứ còn bây giờ hắn cũng đã đi tù về một lần rồi. Nên là
hắn sẽ không làm điều gì dại dột nữa đâu. Lúc đó tôi đã định chạy đi để gọi điện thoại cho anh, nhưng mà hắn giữ tôi chặt quá nên là tôi chẳng làm gì được. Nhưng mà cũng thật may và tình cờ là anh và anh Alex lại đi ngang qua đó. Vậy hắn có đánh đập hay là làm gì cô không? Không anh John ạ, hắn cứ lôi tôi đi thôi. Tôi không biết hắn định làm gì nữa. Thôi, bây giờ cô cũng về đến trang trại rồi, cô cũng đừng có lo quá. Nếu mà từ sau cô có đi thu hoạch hay là đi ra chợ ấy, thì cô hãy chú ý hơn một chút là được. Tôi nghĩ lần này hắn cũng vô tình gặp cô ở đấy thôi. Vâng, tôi hy vọng là sẽ không có chuyện gì tồi tệ xảy ra với tôi và anh. Hắn sẽ không làm những điều độc ác nữa. Mong là như vậy. Cô Tiểu Hoa này, cô cứ yên tâm đi. Tôi nghĩ là hắn sẽ không dám làm gì nữa đâu. Nhưng mà nếu mà có chuyện gì thì cô cứ gọi điện cho tôi sẽ báo cảnh sát luôn. Dạ vâng, tôi sẽ chú ý hơn và có gì tôi sẽ gọi điện cho anh luôn. Mà anh John này, vườn rau của chúng ta trồng đã mọc hết rồi đấy. Rất là đẹp đấy. Vậy à? Thế thì để tôi ra xem là nó mọc tốt như nào rồi. Vâng. Cô Tiểu Hoa, rau mọc rất là đều và tốt rồi này. Đúng rồi, rau cải mà tôi với anh quãi đấy. Rau lớn rất là nhanh đấy anh John ạ. Đúng rồi, tôi thấy nó tươi tốt thế này tôi cũng mừng quá. Bởi vì lần này tôi với cô đã cải tạo đất thật kỹ và cho thêm phân bón. Vâng. Mà đỗ cũng đang lớn rồi này, anh ra đây xem đỗ này. Anh xem này, đỗ lớn nhanh không? Ôi chúng mọc đều quá. Tôi nghĩ là sẽ phải làm giàn cho tất cả cái luống đỗ này đấy cô Tiểu Hoa. Vâng đúng rồi, tôi cũng đang chuẩn bị là chiều nay tôi sẽ làm giàn đây. Không là chúng sẽ đổ nghiêng hết những cây kia kìa. Những cây đỗ này thật là tươi tốt đấy cô Tiểu Hoa. Anh Tôn ơi, anh ra đây xem cả nướng hành nữa này. Tôi mới trồng thêm đấy, cũng mọc hết rồi. Nó mọc đều quá cô Tiểu Hoa. Đây anh xem này, đẹp không? Đúng là có bàn tay chăm sóc của cô Tiểu Hoa, mọi thứ ở đây đều tươi tốt hơn rất là nhiều đấy. Thì ra đây chính là trang trại của thằng John. Nơi này thật rộng rãi. Bảo sao mình rủ cô Tiểu Hoa về ở với mình, cô ấy không về. Su su của mình cũng khá là lớn rồi. Sắp làm giàn bước vào giàn su su được rồi. Rau mùng tơi của mình đang lên tốt rồi. Mà trời âm u như thế này chắc cũng sắp mưa rồi. Mình không lên đồi để lấy tre về làm dèo đỗ được. Bây giờ mình sẽ ra chợ mua một ít nguyên liệu về để làm bánh tẻ. Lâu rồi mình không được ăn món bánh đó. Ngày xưa khi còn bé, bà đã làm cho mình ăn. Món bánh đó rất là ngon. Và mình làm xong mình sẽ mời cả anh John lên ăn nữa. Ngày mai trời tạnh mưa thì mình sẽ làm dèo đỗ sau vậy. Bây giờ mình phải đi chợ mua nguyên liệu đã. Đã lâu lắm rồi hôm nay mới có đợt hoa đậu biếc nó nở nhiều như này. John với lại Anna thích ăn xôi hoa đậu biếc lắm này. Đợt này Anna nó về thì mình sẽ nấu xôi hoa đậu biếc cho hai anh em nó ăn. Mẹ đang làm gì đấy mẹ? Con à, mẹ đang phơi ít hoa đậu biếc con ạ.
Đợt này nó mới nở được ít hoa. Lâu lắm rồi con không nhìn thấy hoa này. Với lại những món mà mẹ nấu từ hoa này cũng lâu rồi con chưa được ăn. Hai anh em con là thích ăn món xôi hoa đậu biếc này lắm này. Mấy đứa em nó về thì nấu cho anh em ăn. Anna cũng có gọi điện cho con là mấy hôm nữa em nó sẽ về nhé. Thế bây giờ con phải đợi em về thì con mới được ăn xôi đậu biếc mà mẹ nấu à? Thì mấy đứa em nó về mà. Về thì nấu hai anh em ăn có thể là vui hơn không? Còn nhớ ngày xưa còn bé hai anh em cũng không ít lần cãi nhau với lại tranh giành nhau về món xôi đậu biếc này của mẹ. Thế không biết là lần này Anna về em nó ở nhà với mẹ con mình luôn hay là em nó vẫn sẽ ra cái ngoài tiếp lại. Con cũng bận quá chưa có thời gian để mà hỏi rõ việc về với em. Đợt này Anna có nói với mẹ là em về nếu mà công việc của con bận quá ấy, thì em sẽ ở nhà để giúp đỡ con, chứ em không đi nữa. Em nó cũng ở bên đấy được một thời gian khá dài rồi. Nếu mà đợt này Anna về ở nhà và giúp con công việc ấy, thì thật sự con rất là mừng. Mẹ uống nước đi. Mẹ con mình có hai mẹ con ở nhà. Anna về nhà ở hẳn với hai mẹ con mình thì con rất là vui. Ở nhà với mẹ sẽ đỡ nhớ em ấy hơn. Mẹ cũng mong là em về đợt này sẽ ở hẳn để một phần giúp đỡ công việc cho con. Với lại bây giờ mẹ cũng muốn em nó về để được gần gũi nhà với gần mẹ con mình, không muốn em nó ở bên đấy xa lâu quá nữa. Đợt này công việc của con như mẹ cũng biết rồi, cũng hơi vất vả và cũng rất là nhiều việc, cũng cần có một người hỗ trợ. Nhưng mà Anna mà hỗ trợ được con ấy thì con rất là mừng. Đợt vừa rồi con có đầu tư thêm một công việc mới nữa. Con cũng chưa nói với mẹ. Nhưng mà đợt này Anna mà về thì con sẽ để cho em nó thay con quản lý ở bên đấy. Đợt này mẹ cũng thấy con là công việc cũng nhiều, rất là bận. Thế thì Anna đợt này em nó về thì hai anh em sẽ hỗ trợ nhau công việc thì mẹ cũng rất là mừng. Mà con định cho em nó quản lý công việc gì vậy? Đợt vừa rồi ấy, con cũng có cùng một cậu bạn mới quen của con đầu tư một số khung sắt để làm sự kiện cho tiệc cưới với lại những sự kiện sinh nhật, mà có những sự kiện tổ chức ngoài trời ấy mẹ. Thì, đợt vừa rồi bão lũ ấy, các cơ sở hạ tầng cũng thiệt hại khá nhiều, những cửa hàng cũng tu sửa lại rất nhiều. Cậu ấy cũng lên ý tưởng con thấy hợp lý thì con cũng đầu tư vào đấy. Nhưng mà dự án này thì con thấy là khá là suôn sẻ rồi. Nếu mà đợt tới Anna mà ở nhà với con sẽ giao cho em quản lý bên đấy và giám sát tay con để con có thời gian dành cho cửa hàng này trên trang trại. Con cũng dự tính là làm thêm một vài công việc khác nữa. Mẹ thấy ý tưởng công việc của con rất là hợp lý đấy, rất là hợp lý với lại sự phát triển ở nơi chúng ta đang sinh sống. Vâng. Khi cậu bạn của con lên ý tưởng, con cũng thấy nó rất là phù hợp. Với lại vào cái sự kiện này thì cũng không phải đầu tư nhiều mà, nên là cậu ấy cũng một nửa và con một nửa. Cậu ấy lên ý tưởng còn con sẽ phụ trách một phần quảng bá và quảng cáo cho cái dự án của mình thôi. Nên con cũng thấy cậu ấy là người có góc độ nhìn nhận khá sâu sắc và con cũng rất là tin tưởng nên con đã đồng ý hợp tác cả hai với cậu. Hôm nào thì con sẽ dẫn cậu ấy qua nhà chơi và hỏi thăm lần sau. Nhưng mà dù công việc gì thì chăng nữa thì con cũng phải tính toán cho nó cẩn thận con nhé. Vâng, mẹ cứ yên tâm đi. Con cũng tính toán rất là cẩn thận rồi mẹ. Hy vọng là mọi chuyện sẽ suôn sẻ và không có điều gì tệ hại xảy ra cả. Mà mấy nữa hôm nữa em nó về ấy, con được công việc có bận thì cũng cố gắng ý chí công việc của đi đón em nhé. Không có thì em nó tủi thân. Được rồi, mẹ cứ yên tâm đi. Con xin phép mà con đi đây, xong con cũng đi đến sân trại luôn rồi. Con đi đi. Con chào mẹ nhé.
Mình cũng mua đầy đủ nguyên liệu rồi. Bây giờ phải đi sơ chế, với lại đi rửa lá rong nữa. Sau đó còn gói bánh. Mở cửa đã.
Anh đến rồi ạ? Em đợi anh lâu chưa? Em đến một lúc rồi, anh ngồi đi. Hôm nay anh đi giải quyết công việc nên là bây giờ mới đến được. Anh xin lỗi anh đến hơi muộn. Không sao anh ạ. Hôm nay em cũng rảnh mà. Ừ. Em gọi cà phê cho anh rồi đấy, anh uống đi. Được rồi, anh cảm ơn. Thế hôm nay gọi anh đến đây có việc gì ạ? Hôm trước em ngồi nói chuyện cùng anh với Tiểu Hoa, em cảm thấy mình thật nhỏ bé. Em không nghĩ là mình đã làm tổn thương người khác nhiều đến vậy. Em nghĩ như vậy sao? Tiểu Hoa cô ấy không trách gì em đâu mà. Chính vì cô ấy hiền quá. Càng như vậy em cảm thấy mình thật là tệ. Em biết làm như vậy rất là tệ. Nhưng mà tại sao em vẫn làm như vậy với cô Tiểu Hoa hả Vân? Khi em lỡ lời đuổi cô ấy đi, em chỉ nghĩ đến cảm xúc ích kỷ của mình. Em ghen nên là em mất kiểm soát. Khi đứng giữa hai người, em cảm thấy mình đang chen chân vào nơi không thuộc về mình. Vân này, anh muốn mọi chuyện giữa anh và em trở nên rõ ràng. Em có biết là hôm đấy em cư xử như vậy đã khiến cô Tiểu Hoa rất là sợ không? Em biết, em thật sự xin lỗi anh. Và em cũng đã nói lời xin lỗi với cô Tiểu Hoa rồi. Em đã khiến anh khó xử và khiến mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn. Cho đến bây giờ anh vẫn không hiểu tại sao là em lại có thể cư xử với người khác một cách như vậy. Tại sao em lại có thể mù quáng và cố chấp đến mức như này nữa? Em không mong anh tha thứ ngay. Nhưng mà em muốn anh biết em không phải là một người cố chấp và mù quáng như ngày hôm đó đâu. Vân này, anh cũng hy vọng lần này những lời em nói là xuất phát từ tận đáy lòng và em đã nhìn thấy cái sai của mình để sửa. Anh không muốn có bất cứ chuyện gì xảy ra giữa anh và em cũng như xảy ra với cô Tiểu Hoa nữa. Lần trước em thấy em quan tâm cô Tiểu Hoa như vậy, em thật sự nhận ra là tình cảm không thể ép buộc được. Lần này anh muốn che chở bảo vệ cho cô Tiểu Hoa thì em sẽ không thả nữa. Cảm ơn em đã nói như vậy, nhưng mà anh nghĩ là em không cần phải nghĩ phức tạp về mức như vậy đâu. Em không nghĩ phức tạp đâu anh Dôn ạ. Nhưng mà cái cách mà anh quan tâm cô ấy thì em nhìn thấy rất rõ là hai người đang có tình cảm với nhau đấy. Cô ấy thật sự là một người con gái tốt và anh đã thay đổi khi anh ở bên cạnh cô ấy. Em có mắt em nhìn thấy mà. Vân này, những câu em vừa nói liệu có thật lòng hay không? Anh nhìn thấy trong ánh mắt của em chỉ là sự cố chấp và ghen tuông thôi. Với lại anh không hiểu lý do vì sao mà em lại thay đổi và nói với anh những điều này. Nếu một người muốn từ bỏ sự ích kỷ của mình thì việc chúc phúc đâu có khó. Và em cũng chỉ muốn nói rằng em không muốn là người khiến Tiểu Hoa và anh cảm thấy khó chịu. Nếu mà thật sự anh thích cô ấy thì em sẽ ủng hộ anh. Anh cũng không hiểu lý do vì sao mà em cứ nghĩ là anh có tình cảm với Tiểu Hoa. Cô ấy thật sự là người rất là tốt bụng và chân thành.
Cô ấy có hoàn cảnh rất là khó khăn và anh chỉ muốn giúp đỡ cô ấy một chút thôi. Với anh thì không phải như em nghĩ đâu. Thời gian qua em đã suy nghĩ rất là nhiều anh luôn ạ. Em cảm thấy cô Tiểu Hoa là một cô gái hiền lành, và bây giờ em không muốn làm tổn thương cô ấy thêm một lần nào nữa. Thôi được rồi. Nếu mà hôm nay em gọi anh ra đây để nói lời xin lỗi với anh và em cũng đã biết sai như vậy, thì anh hy vọng là sẽ không có lần nào em cư xử hành động như vậy nữa đâu. Không phải với cô Tiểu Hoa và bất cứ với một ai đó khác nữa. Em cảm ơn anh. Hôm nay anh nói như vậy thì em cảm thấy rất là nhẹ lòng. Vân này, em đã suy nghĩ như vậy thì thật sự anh cũng rất là mừng. Thực sự anh muốn nhìn thấy em là Vân như trước kia mà anh từng quen biết, cư xử một cách khôn khéo và nhẹ nhàng, chứ không phải là như em bây giờ hành động một cách thô lỗ như vậy đâu. Em chỉ mong là chúng ta sẽ thoải mái với nhau hơn, và em sẽ giữ khoảng cách và cư xử đúng mực với cô Tiểu Hoa. Em hứa đấy, anh cứ yên tâm đi. Em nói như vậy thì anh yên tâm rồi. Chuyện lần trước anh nghĩ là có chuyện chúng ta đi dừng lại ở đây thôi vậy. Vâng, em cũng nghĩ vậy. Mà anh biết không, có những người càng lâu càng thấy dễ mến, mà cô Tiểu Hoa là người như vậy. Đúng không? Tiểu Hoa là một người rất là tốt bụng và dễ gần. Cô ấy có hoàn cảnh khó khăn nhưng mà cô ấy luôn chịu khó trong tất cả mọi việc. Cô ấy có một cách cư xử mà khiến ai cũng việc là cô ấy cũng cảm thấy là vui vẻ mà. Em mừng cho anh nếu người anh lựa chọn là cô ấy. Anh cũng chưa nghĩ sai vậy đâu. Tiểu Hoa cũng chỉ giúp đỡ anh trong việc trang trại mà cô ấy cũng có cứu mạng anh thôi. Anh cũng chỉ là đang đáp trả lại những gì mà cô ấy dành cho anh thôi. Vâng, em cảm ơn anh hôm nay đã dành thời gian để em nói. Em thật sự biết ơn điều đó. Thôi không có gì đâu. Bây giờ anh cũng phải đi giải quyết công việc rồi. Lát nữa em về cẩn thận nhé. Thôi anh đi chơi. Cô Tiểu Hoa ơi. Thôi đến rồi ạ. Tốt rồi. Cô đang làm gì vậy? Anh cứ ngồi đây đi. Trời hôm nay cũng tạnh mưa mà. Vâng, bữa nay cũng mưa nhiều đấy. Và tôi cũng đang định gọi điện cho anh John thì anh John lại lên rồi. Thế có chuyện gì vậy cô Tiểu Hoa? Tôi có làm một chút bánh muốn mời anh John lên ăn thử xem có ngon không mà. Thật sao? Cô làm bánh gì vậy? Tôi làm bánh tẻ. Bánh tẻ tôi thấy có vẻ rất là khó làm đấy. Mà cô Tiểu Hoa cũng làm được cả bánh tẻ nữa. Cô Tiểu Hoa đúng thật là rất là khéo tay đấy. Tôi cũng chỉ học hỏi của mọi người thôi. Với cả là hôm nay trời mưa, tôi cũng không đi làm được gì, nên là tôi ở lại trang trại thì mới nghĩ ra là làm một chút bánh thì mời anh John lên ăn thử. Thế sáng sớm nay cô Tiểu Hoa đã đi chợ và mua nguyên liệu về làm à? Vâng, sáng nay tôi cũng đi mua một chút nguyên liệu về để làm bánh. Anh ở đây nhé, để tôi xuống lấy bánh mời anh ăn. Được rồi, thế thì để tôi chuyển bộ bàn ghế ra ngoài ngồi cho thoáng, trời cũng hết mưa rồi. Được rồi, anh John hộ tôi nhé. Cô Tiểu Hoa ngồi xuống đi.
Trong bánh này rất là ngon và hấp dẫn đấy. Vâng, tôi cũng hấp từ vừa nãy rồi. Tôi để nguội một chút thì bánh mới ngon. Để tôi bóc cho anh John ăn thử nhé. Được rồi, cảm ơn cô Tiểu Hoa nhé. Anh John ăn thử đi. Tôi cảm ơn nhé. Nhìn ngon và hấp dẫn quá cô Tiểu Hoa. Anh ăn thử xem là có hợp khẩu vị không. Bánh rất là ngon đấy cô Tiểu Hoa. Vậy anh John ăn nhiều vào nhé. Cô Tiểu Hoa ăn đi. Anh ăn đi, tôi ăn rồi. Mà tí nữa anh cho tôi gửi mấy chiếc bánh về biếu mẹ của anh nhé. Cô lại còn chu đáo thế nữa. Được như vậy thì tôi cảm ơn nhé. Vâng. Bánh này thật sự rất là ngon đấy. Mong là bác sẽ không chê. Chắc chắn rồi. Mẹ tôi là một người dễ tính thôi mà. Với lại bánh cô Tiểu Hoa làm ngon như thế này, mẹ tôi làm sao mà chê được. Như vậy thì tôi cũng cảm thấy rất là vui rồi. Món bánh này tôi học làm của bà tôi từ ngày còn bé đấy. Tôi cũng ăn bánh này rất là nhiều rồi. Nhưng mà hôm nay ăn của cô Tiểu Hoa làm thật sự rất là ngon. Nhưng mà tôi không biết là nguyên liệu làm ra bánh này là gồm những thứ gì. Bánh này tôi làm từ bột gạo tẻ này. Tôi ngâm gạo rồi đem đi nghiền. Sau đó là tôi về tôi sẽ quấy bột lên. Đến khi bột sánh lại thì sẽ khi mà còn nóng thì tôi sẽ lấy lá này, tôi sẽ cho bột vào và cho nhân vào xong gói lại thôi, rất là đơn giản. Còn nhân thì gồm là có thịt này, mộc nhĩ này với hành, thế thôi. Tôi cảm thấy nhân bột này rất là mịn. Bánh thì rất là ngon, ăn rất là mềm. Thật sự lâu rồi tôi cũng không được ăn những món bánh đơn giản như thế này. Vậy thì từ sau này tôi sẽ làm thật nhiều món bánh mời anh John lên ăn nhé. Mà cô Tiểu Hoa làm ngon như thế này tôi nghĩ là có thể làm thêm và đem ra chợ bán cũng được mà. Tôi cũng đang tính là như vậy. Nhưng mà dạo gần đây mới về trang trại ấy, tôi còn nhiều việc phải làm, chắc là phải một thời gian nữa thì tôi mới làm bánh để mang ra chợ bán được. Từ ngày tôi biết cô Tiểu Hoa bây giờ tôi thấy nấu nướng cô Tiểu Hoa cũng rất là khéo. Và hình như là cô cũng rất là thích nấu nướng. Nếu mà làm bánh ngon như thế này thì tôi nghĩ cô có thể làm thêm một vài món bánh khác và có thể đem ra chợ bán. Tôi nghĩ là sẽ bán được nhiều đấy. Cảm ơn anh John. Anh John quá khen rồi. Tôi cũng chỉ biết làm những món đơn giản như thế này thôi. Một món đơn giản này nhưng mà tôi cảm thấy rất là ngon đấy cô Tiểu Hoa. Vậy anh ngon thì anh John ăn nhiều vào nhá, anh John ăn đi. Tôi không làm khách đâu mà. Vâng, tôi cũng ăn rồi nên là bây giờ cũng hơi no. Thằng John nó lại ở đây. Hai đứa mày trông vẻ tình cảm đấy. Để xem chúng mày có được yên với tao không. Bây giờ nếu mà mình vào đấy luôn thì đây là trang trại của nó. Nó sẽ báo cảnh sát về tội mình quấy rối trang trại của nó. Thôi mình cứ ngồi đây đợi. Khi nào nó về mình sẽ vào nói chuyện với Tiểu Hoa sau. Anh John ăn nữa đi. Tôi ăn đủ rồi cô Tiểu Hoa. Và lát nữa đằng nào thì tôi cũng mang về nhà mà. Như vậy cũng được. Mà hôm nay trời mưa quá, đỗ thì cũng lớn nhanh. Tôi chẳng đi lên đồi để chặt tre về làm sao đỗ được. Mấy hôm nay thời tiết nó thất thường nên là mưa nhiều ấy. Nhưng mà mưa nhiều thế này thì rau của tôi và cô trồng thì nó là rất tốt.
Vâng, anh Tôn có thấy mỗi lần anh Tôn lên vườn rau của chúng ta lại khác hơn không? Đúng rồi, nó đang lớn và tốt hơn từng ngày mà. Nếu mà công việc của tôi không có gì bận ý, thì tôi sẽ lên đây giúp cô Tiểu Hoa làm giàn đỗ. Nếu mà tôi không lên được ý, thì cô Tiểu Hoa giúp tôi nhé. Tôi tự làm được mà anh Tôn, anh không phải lo đâu. Hay là hôm nay anh ở đây ăn cơm, tôi nấu cơm mời anh ăn nhé. Cảm ơn cô Tiểu Hoa. Nhưng mà hôm nay tôi không ở lại ăn cơm với cô được rồi. Thế để hôm khác cũng được. Tôi còn một chút công việc nữa cũng chưa giải quyết xong ấy. Nên là để hôm khác tôi lên đây ăn cơm với cô Tiểu Hoa sau nhé. Vâng, được rồi, vậy thì hôm khác cũng được mà. Anh Tôn cứ lo công việc thật là tốt đi. Hình như thằng John nó sắp về. Bây giờ mình phải tìm chỗ trốn thôi. Nếu không nó phát hiện ra mình thì hỏng hết mọi việc. Anh Tôn cho tôi gửi cái biếu bác nhé. Tôi cảm ơn nhé. Vậy thì khác anh Tôn ăn cơm với tôi nhé. Thôi rồi, bây giờ tôi xin phép tôi đi trước đây. Vậy anh Tôn về nhé. Chào cô Tiểu Hoa nhé. Cuối cùng thì nó cũng đã về rồi. Chắc cũng chẳng còn ai ở trên trang trại đâu. Bây giờ mình sẽ lên trang trại để nói chuyện với Tiểu Hoa. Tiểu Hoa, đúng là em rồi. Anh đã tìm em bao nhiêu lâu nay? Anh Minh, sao anh lại ở đây? Tại sao anh lại biết tôi ở đây? Anh đến đây để làm cái gì vậy? Anh đã đi tìm em từ rất lâu rồi. Tìm em để nói lời xin lỗi em. Anh cảm thấy rất có lỗi với em. Anh đi ra khỏi đây ngay. Đây là nơi làm việc của tôi. Nếu ông chủ mà biết anh đến đây làm phiền tôi, người ta sẽ đuổi việc tôi mất. Anh đứng im lại đấy. Anh đừng có bước thêm một bước nào nữa. Đây là nơi em ở sao? Đây là trại của ai? Ai là người cho em ở đây? Đây là nơi làm việc của tôi không hề ở đây. Anh đừng có đến đây làm phiền tôi nữa. Anh đi ra khỏi chỗ này đi. Anh đã đi tìm em khắp nơi. Nhà thì đã bán để trả nợ. Mẹ anh thì bỏ đi. Giờ anh chẳng còn gì ngoài hai bàn tay trắng đâu Tiểu Hoa ạ. Thôi được rồi, anh ra ghế ngồi đi. Tôi với anh nói chuyện một lần cuối cho xong. Tôi không bao giờ muốn nhìn thấy mặt anh nữa. Anh ngồi xuống đây đi. Bây giờ anh đã tìm thấy tôi rồi đấy. Anh có gì muốn nói với tôi thì anh nói đi. Anh xin lỗi, anh đã sai quá nhiều. Anh đã không biết mình đã đánh mất điều gì cho đến khi không còn em bên cạnh. Anh đừng nói những điều như vậy nữa. Tôi không muốn nghe đâu. Mà mọi chuyện đã qua rồi, tôi không muốn nhắc lại nữa. Bây giờ tôi cũng chỉ xin anh là cho tôi có một cuộc sống yên ổn thôi. Không Tiểu Hoa, em không hiểu được đâu. Những ngày không có em, anh dường như không sống nổi. Anh đã đi tìm em khắp nơi, không ăn, không ngủ. Anh nhớ em, nhớ cả căn nhà nhỏ và cả nụ cười của em nữa. Bây giờ anh chỉ muốn em về bên anh thôi. Anh hứa anh sẽ thay đổi đấy. Bỏ tôi ra. Anh bảo anh thay đổi à? Đây toàn là những lời nói dối của anh thôi. Tôi đã từng chờ đợi anh rất lâu để anh thay đổi. Nhưng cuối cùng tôi nhận lại được gì? Nhận lại được sự khinh rẻ của anh và mẹ anh, rồi đuổi tôi ra khỏi nhà một cách dứt khoát. Bây giờ tôi chỉ có mỗi sự bình yên này thôi. Tôi xin anh đấy, đừng có phá vỡ nó, cũng đừng lấy nó đi của tôi. Anh không muốn em khổ nữa. Thật đấy. Bây giờ em về với anh đi. Chúng ta cùng bắt đầu lại. Dù nghèo dù khổ, anh vẫn sẽ chịu đựng được, miễn là có em bên cạnh. Anh bảo tôi quay về,
Tôi quay về đâu? Khi mà nhà anh thì bán rồi, mẹ anh thì bỏ đi. Và bây giờ ấy, tôi cũng không cần những điều đó. Anh để cho tôi được sống yên ổn đi. Em nói vậy là sao? Bao nhiêu năm qua, ai là người cùng em trải qua những khó khăn nhất? Bây giờ em quên hết rồi sao? Tôi không quên. Nhưng mà anh mới là người quên đấy anh Minh ạ. Anh đã quên rằng vì sao tôi phải rời khỏi nhà anh rồi à? Anh đã quên những lần say rượu anh về anh đánh đập chửi rủa tôi. Những bữa cơm tôi chỉ được ăn cơm thừa canh cặn của hai mẹ con anh. Những đồng tiền tôi làm ra anh đều lấy đi anh chơi bời hết. Tôi chẳng được tiêu những cái đồng tiền mà chính tay tôi làm ra. Anh quên hết những điều tồi tệ để anh làm với tôi rồi à? Anh đã khác rồi. Em nhìn anh đi. Anh thảm hại như thế này rồi. Bây giờ anh cũng chỉ muốn làm lại thôi. Tôi tin là con người có thể thay đổi. Nhưng mà riêng anh thì không anh Minh ạ. Anh sẽ chẳng bao giờ thay đổi được đâu. Vậy là em không muốn về với tôi đúng không? Em ở đây với ai? Là thằng John đúng không? Này nhá, anh đừng có nói như thế anh Minh ạ. Anh đừng có nói bậy. Tôi ở đây làm việc đàng hoàng, tôi ở với ai? Làm gì đấy là việc của tôi. Và tôi cũng chẳng ở với ai cả. Làm việc ở đây à? Hay em đang dựa hàm dẫm vào hắn để có một cuộc sống tốt hơn? Anh biết mà, em đâu dễ dàng để tự lo cho cuộc sống của mình được. Anh không có quyền xúc phạm tôi như vậy anh Minh ạ. Tôi đã từng làm tất cả vì anh. Nhưng bây giờ tôi chỉ muốn sống một cuộc sống cho riêng mình. Anh mong anh hiểu cho tôi. Sống cho mình à? Em nghĩ em thoát khỏi anh dễ vậy sao? Nếu em đã quay lưng thì đừng trách anh tàn nhẫn. Tôi sẽ không bao giờ để anh động đến cuộc sống của tôi nữa đâu. Em thay đổi rồi Tiểu ạ. Giờ em nhìn tôi như một kẻ xa lạ. Chẳng phải chính anh là người khiến tôi trở thành người xa lạ của anh hay sao? Nếu em đã nói như vậy thì em đừng trách tôi. Là mọi chuyện không còn đơn giản như ngày hôm nay. Tôi không trách gì anh, tôi cũng không hối hận gì đâu. Tôi chỉ mong anh là sống sao cho tử tế. Đừng để cuộc sống mình chôn vùi trong hận thù nữa. Còn bây giờ ấy, tốt nhất anh đi ra khỏi đây đi. Tôi không muốn nhìn thấy anh và cũng không muốn nghe anh nói nữa. Được rồi, em sẽ phải hối hận ngày hôm nay đấy Tiểu Hoa. Để xem em bình yên được bao nhiêu lâu nữa ở đây. Tại sao anh ta lại biết mình ở đây nhở? Sao anh ấy lại biết trang trại của anh John? Nếu cứ thế này anh ta sẽ đến đây làm phiền mình và làm ảnh hưởng trang trại của anh John mất thôi. Mình có nên nói cho anh John biết không nhỉ? Nếu mình nói cho anh John thì sợ rằng mọi chuyện cũng sẽ trở nên rắc rối. Đây cũng là chuyện riêng của mình nữa. Mình sẽ tự giải quyết vậy. Mình phải bình tĩnh để tìm hướng giải quyết. Không thể để mình đến đây làm phiền cuộc sống của mình được. Không thể để ảnh hưởng đến anh John được. Đây là những mẫu sản xuất mới mà ở dưới xưởng sản xuất đã đưa lên cửa hàng cho mình. Không biết là chú Triệu mở cửa hàng xong rồi là đi giao hàng hay là ở dưới xưởng sản xuất nữa. Tất cả mẫu này rất là đẹp.
rất là bóng. Cái này thì mình yên tâm. Alo chú Triệu à? Chú đang ở đâu vậy? À, chú đang ở dưới xưởng sản xuất à? Đúng rồi, tôi đang ở cửa hàng. Không sao, chú cứ ở dưới đấy kiểm tra anh em làm giúp tôi cũng được. Đúng không? Tôi thấy những mẫu mới mà ở dưới xưởng lên đây rồi. Được rồi. Về vấn đề sổ sách thì không có vấn đề gì đâu, chú cứ ghi chép lại đầy đủ cho tôi là được rồi. Được rồi, tôi sẽ xem qua một vòng ở trên này rồi có gì tôi sẽ điện cho chú sau. Ok. Vậy chú cứ ở dưới đấy giúp tôi nhé. Chú Triệu đang ở dưới xưởng sản xuất để kiểm tra lại nguồn gỗ cho mình. Lát nữa sẽ về trên cửa hàng. Mình cứ đi xem qua lại một vòng xem là có mẫu mới và mẫu cũ, xem những đơn hàng mình đang đi như thế nào. Mẫu này bên xưởng mình làm rất là đẹp. Trong vài tháng qua, mẫu này vẫn là mẫu đang đạt đơn lưu cao nhất của xưởng mình. Rất là sang trọng. Quá thằng nào không nhiệt. Chào anh, thử anh Thất Dương. Chào anh. Anh ngồi đi. Nay tôi đến cho một vài buồng thế. Rồi anh cũng ngồi trên đấy. Tôi nhìn anh trông quen quen. Thế đồng chí không nhớ tôi à? Tôi là người mà lần trước đã báo án và nhờ các đồng chí giúp đưa một cô gái Tiểu Hoa mà bị bắt cóc trở về đấy. À, tôi nhớ ra rồi. Còn anh là chủ cửa hàng đây ạ? Đúng không? Tôi là chủ cửa hàng nội thất này. Cũng khá rộng rãi. Vậy hôm nay tôi cũng muốn đến để mua một bộ bàn ghế về phục vụ gia đình. Anh có thể tư vấn cho tôi được không? Được rồi. Thế thì tôi sẽ tư vấn cho anh. Mời anh cho tôi. Đây anh nhìn. Đây là tất cả mẫu bàn ghế ở cửa hàng của tôi. Mời anh có thể xem qua. Trông rất là đẹp và sang trọng. Được không? Bởi vì tất cả những mẫu này ấy, là bên xưởng bên tôi làm và trang trí họa tiết bằng thủ công và được đánh bóng và hoàn thiện. Những khâu lắp ráp nó rất là hoàn hảo và chuẩn chỉ như anh thấy đấy. Như những họa tiết này và cả bên kia nữa, anh nhìn không có rất là đẹp. Đây còn cả bên này nữa. Mời anh đi sang bên này nhìn xem qua. Bên này chúng tôi có rất là nhiều mẫu. Tôi thấy bộ bàn ghế này rất là đẹp và sang trọng. Vậy mời anh ngồi xuống thử. Đúng rồi, đồng chí Quy ạ. Bộ bàn ghế này là tôi đã làm từ gỗ lam. Như anh thấy đấy, tất cả những cái đường vân gỗ này là những cái họa tiết và được thợ hơn tôi làm bằng thủ công.
Còn cắt thì là cắt bằng máy CNC. Lắp ráp như thế này thì nó sẽ không, cái khe gỗ này sẽ không bị thừa, nó rất là khít vào nhau, tạo cho người ngồi và cái ánh mắt nhìn nó lên một tác phẩm rất là hoàn hảo. Còn về phần gỗ thì đây là nát già hơn năm, cho nên là nó được vân gỗ lên xem nó rất là đẹp. Sơn rồi chúng tôi đã hoàn chỉnh rất là nhiều. Về độ bóng thì anh không phải vàng. Tôi thấy nó cũng khá là nổi bật và hợp với mắt nhìn của tôi. Nhưng mà anh có thể cho tôi xem thêm một vài mẫu khác được không? Tất nhiên rồi. Đây là những bộ, còn bên này của tôi còn những bộ trang trọng hơn nữa. Mời anh không? Đây, để xem. Tôi có cả mẫu mà được đo dịch da như thế này đây. Khá là ít. Nó rất là gọn nhẹ và sang trọng. Trông rất là thời trang. Vâng, như anh thấy cái đường vân gỗ chúng tôi làm rất là đẹp, toàn là bụi già lâu năm. Ồ, tôi thấy có bộ này khá là ưng ý và với mắt của tôi đấy, anh có thể tư vấn cho tôi bộ này được không? Anh có con mắt thật là tinh tường đấy. Vậy anh ngồi đi, tôi sẽ tư vấn cho anh bộ này. Như anh thấy đấy, bộ bàn ghế này có những họa tiết rất là đẹp, và đặc biệt hơn nữa là đây là một trong những mẫu bàn ghế mà cửa hàng của tôi bán với doanh số cao nhất. Anh xem đi, đây là tất cả những cái họa tiết được khắc ở trên bàn. Đây, mời đồng chí Dư xem qua. Cái họa tiết chính ở giữa cái bàn này là họa tiết chống đồng Đông Sơn, là biểu tượng lịch sử Việt Nam. Tôi thấy các nghệ nhân các nét rất là tỉ mỉ và đẹp và rất là vừa với mắt nhìn của tôi. Đúng rồi. Thì như anh thấy đấy, cái họa tiết này là được những công nhân bên tôi khắc bằng thủ công, rất là nhanh nhẹn, tinh xảo. Còn về cái vậy, Tôi thấy có thêm một cái ngăn kéo về đồ. đúng không? Rất nhiều ngăn kéo để đồ, bên nào cũng có. Anh cứ yên tâm. Khá là tiện, tôi nghĩ là khá là ưng mắt với bộ bàn ghế này. Với bộ bàn ghế này thì cửa hàng của tôi bán ra với doanh số hàng đầu. Trong về họa tiết giống như chất liệu gỗ. Đây là làm được bằng gỗ lát dài. Tôi rất là ưng bộ bàn ghế này. Vậy còn giá cả thì sao? Như anh thấy đấy, với những họa tiết điêu khắc bằng thủ công như thế này, và đặc biệt hơn nữa là những họa tiết khắc nhìn rất là chân thật. Và có một điều tôi nói với anh hơn nữa là gỗ già lâu năm, những đường nét vân gỗ rất là đẹp và có thể sử dụng rất là lâu. Còn về phần giá cả thì tôi nghĩ là sẽ phù hợp với túi tiền tất cả mọi người. Với một bộ bàn ghế như thế này thì giá dao động chưa đến 50 triệu. Nếu mà anh mà đồng ý lấy thì tôi sẽ cho người chuyển đến tận nhà cho anh. Bộ bàn ghế này tôi cũng khá là ưng rồi. Còn giá cả thì cũng khá là lý. Vậy thì anh có chốt luôn bộ bàn ghế đẹp không? Được, vậy thì anh cho người gửi này cho tôi và tôi sẽ gửi địa chỉ cho anh. Được, như vậy thì giúp bắt. Vậy anh quyết định lấy bộ bàn ghế ra thì tôi sẽ xong rồi tôi giao hàng ở tận nhà cho anh. Anh cứ yên tâm là trong quá trình giao hàng nó sẽ không thể ra một vấn đề gì hay là xuất sắc như thế nào đâu. Có gì bên tôi sẽ chịu trách nhiệm đấy. Ok. Vậy anh có địa chỉ tôi không? Đây, tôi đã nói rồi. Thì tôi gửi cho anh. Vậy tiền anh gửi cho tôi, xong rồi là lát nữa tôi sẽ không gửi tôi để hàng tận nhà thôi. Tôi gửi địa chỉ cho anh rồi đấy. Đúng rồi. Vậy tôi cảm ơn nhé. Khi nào hàng giao đến nhà thì anh đến lại chuyển tiền. Lúc đấy người bảo tôi sẽ ý nhận đó. Ok. Rồi, xong rồi tôi chép cho tôi. Cảm ơn anh nhé. Không biết là chú Triệu đã xong việc ở dưới xưởng chưa? Còn mình cứ điện cho chú ấy về để cho người bố trí giao hàng cho đồng chí Dư. Alo chú Triệu à? Chú xong việc ở dưới xưởng sản xuất chưa? À, được rồi, như vậy thì tốt quá. Có một người đặt đơn hàng bộ bàn ghế tôi đã nhận rồi. Ok, vậy chú về luôn đi, xong rồi là cho người giao hàng đến địa chỉ cho tôi nhé.
Được rồi, địa chỉ tôi sẽ gửi cho chú luôn. Rồi, ok. À, nếu mà dưới đấy công việc ổn rồi thì chắc là tôi cũng xuống đến xưởng sản xuất nữa. Tôi có việc cần phải đi giải quyết. Vậy chú về cửa hàng luôn nhé. Ok, chào chú. Nếu không phải vì lấy lại tất cả, mình sẽ không bao giờ làm những việc như này. Nhưng mà do mình chót dạ, đã mất hết, nên bây giờ mình phải làm những việc như này. Nếu lấy lại được tất cả rồi, mình sẽ không bao giờ làm những việc như này nữa. Vân quả thật là một người độc ác. Làm xong việc này, mình sẽ không bao giờ dính dáng đến Vân nữa. Vân quả là một người đáng sợ. Chào anh. Anh phải là John không? Đúng không? Anh là người gọi điện hay gặp tôi đúng không? Đúng rồi, chào anh. Tôi là Tú. Tôi vừa gọi điện gặp anh.
Ngồi. Tôi đã gọi cà phê cho anh đấy. Anh uống đi. Sao anh biết đồ cà phê? Người làm ăn như anh và tôi nếu không uống cà phê thì sẽ không uống những thứ nước nào khác. Nên là tôi đã gọi cà phê cho anh rồi. Anh nói chuyện nghe có vẻ hay đấy. Vâng, cảm ơn anh nhé. Anh uống nước đi. Cà phê rất là ngon đấy. Hôm nay thì tôi cũng rất vinh dự được gặp anh. Nhưng mà gặp anh như này có ảnh hưởng gì đến công việc của anh không? Không có gì đâu. Tôi cũng muốn tìm hiểu những nguồn hàng cung cấp mới ấy. Và chỗ cửa hàng của tôi cũng đang thiếu nguồn gỗ. Thú thật với anh là tôi cũng trước đây tôi cũng có hợp tác cùng với một vài công ty nhỏ ở nơi khác. Nhưng sau đợt mưa lũ vừa rồi thì tôi cũng tạm nghỉ. Bây giờ tôi cũng hoạt động trở lại rồi. Thì tôi có một logo khá là chất lượng trong tay. Tôi nghĩ là anh quan tâm đấy. Đúng rồi, tôi đang cần những lô gỗ cực kỳ chất lượng. Và tôi có một xưởng sản xuất để làm nội thất. Nếu mà anh có những lô gỗ chất lượng tốt và quý thì anh có thể đưa tôi đi xem. Nếu mà đúng như những gì anh nói thì chúng ta có thể hợp tác lại với nhau. Nhưng mà tại sao anh lại biết tôi lại đang cần gấp nguồn gỗ như vậy? Tôi cũng là người trong ngành gỗ nên là tôi cũng đã nắm bắt được thông tin. Và tôi cũng được biết là anh có một cửa hàng nội thất khá là lớn. Và những người trong ngành thì ai cũng biết cửa hàng của anh. Nếu mà chúng ta hợp tác với nhau được thì cả hai bên sẽ có lợi anh John ạ. Thế trước đây anh đã từng mua gỗ ở đâu? Tôi rất thích làm việc với những người rõ ràng. Trước đây thì tôi cũng có một xưởng sản xuất đồ gỗ ở trong miền Nam. Nhưng sau đợt mưa lũ vừa rồi thì nguồn gỗ khan hiếm nên tôi chuyển về môi giới và cung cấp gỗ cho một số xưởng sản xuất nhỏ lẻ. Tôi cam kết với anh là lô gỗ vơ này có đầy đủ chứng thực giấy tờ hợp pháp. Anh yên tâm đi. Anh nói như vậy thì tốt rồi. Tôi không chỉ quan tâm đến giá mà còn cần nguồn hàng bền vững nữa. Anh có thể cho tôi xem ảnh hoặc là những thông tin cần thiết của lô hàng được không? Đây là hình ảnh về lô gỗ mà tôi vừa nói chuyện với anh. Lô gỗ này thì tôi vẫn đang để trên núi. Đường đi thì cũng hơi hiểm trở. Nhưng mà nếu anh thiện chí thì tôi sẽ dẫn anh đi xem trước khi chúng ta ký kết hợp đồng. Chất lượng gỗ thì như tôi thấy rất là tốt. Nhưng mà tôi muốn hỏi anh một điều là tại sao anh lại không tìm đến những doanh nghiệp lớn hơn? Tôi cũng đã nghe những người trong ngành nói là anh là một người rất là uy tín và có trách nhiệm trong công việc. Nên là tôi muốn hợp tác với anh hơn là những doanh nghiệp kia. Nếu lô hàng mà anh nói đúng như trong ảnh, cái này chất lượng rất là tốt thì tôi sẽ cân nhắc cái chuyện hợp tác làm ăn với anh. Và như anh biết đấy, tôi cũng muốn đến tận nơi để xem tận mắt lô hàng. Vậy anh có thể sắp xếp đưa tôi đến nơi đó để xem trực tiếp được không? Hôm nay thì tôi không đưa anh đi được rồi anh John ạ. Có lẽ là để hôm khác tôi sẽ trực tiếp lái xe đưa anh đi. Đường đi thì cũng hơi hiểm trở. Nhưng mà phong cảnh trên đó thì đẹp lắm anh John ạ. Có lẽ anh sẽ rất thích đấy. Tôi cũng ngại làm khó, tôi chỉ ngại chất lượng của lô hàng nó không được tốt thôi. Anh John ạ, lô hàng mà không được tốt và không đảm bảo chất lượng thì tôi cũng đã không hẹn anh ra đây để nói chuyện. Làm mất thời gian của hai bên rồi. Anh nói như vậy thì có lẽ là tôi yên tâm rồi. Vậy thì anh cứ sắp xếp thời gian đi. Khi nào có thể đưa tôi đi được thì anh cứ gọi cho tôi. Được rồi, anh yên tâm đi. Khi nào mà tôi sắp xếp công việc và thời gian được thì tôi sẽ gọi cho anh là tôi sẽ đưa anh lên trực tiếp để xem gỗ. Và anh Tú này, từ vừa nãy nói chuyện với anh, tôi nghe giọng anh cứ thấy quen quen. Hình như chúng ta đã từng gặp nhau rồi hay sao? Có lẽ là tôi làm ăn ở khu vực này hoặc là anh nghe giọng của tôi giống giọng của ai thôi. Tôi xin lỗi. Thời gian này thực sự là tôi gặp nhiều chuyện rắc rối nên là trí nhớ của tôi cũng hơi kém. Nghe anh nói chuyện từ nãy đến giờ thì tôi cũng chắc chắn là anh là người trong ngành gỗ thật. Anh không phải lo đâu. Tôi sẽ không lừa anh đâu. Chúng ta là người trong ngành với nhau, lấy đâu thời gian mà lừa nhau nữa anh. Anh nói vậy thì tôi yên tâm rồi. Thật sự là sau trận mưa lũ thì nguồn hàng rất là khan hiếm.
Tôi cũng đã liên hệ với rất nhiều bên đối tác của tôi nhưng mà cũng không tìm được nguồn gỗ để cung cấp. Và hiện tại thì tôi rất đang cần gỗ có xưởng sản xuất của tôi để có hàng để giao cho khách ấy. May quá thì hôm nay lại gặp được anh và cũng là tình cờ anh liên hệ với tôi. Tôi rất hy vọng là anh có thể sắp xếp thời gian thật sớm là đưa tôi để đến để xem nguồn hàng mới của anh. Anh cũng coi như là chúng ta đã hợp tác đi và tôi sẽ sắp xếp thời gian và đưa anh xem gỗ sớm nhất. Anh nói như vậy thì tôi cũng rất là yên tâm rồi. Tôi cũng hy vọng là anh sẽ đưa tôi đi thật sớm. Khi nào anh sắp xếp công việc ấy, thì anh cứ gọi cho tôi bất cứ lúc nào để có thể lên đường và đi với anh được. Từ rồi khi nào sắp xếp được công việc thì tôi sẽ gọi cho anh. Tôi cũng rất vui khi được hợp tác làm ăn với anh và tôi mong lần hợp tác này của hai chúng ta sẽ thành công. Tôi có thể luôn. Anh Tú này, nếu mà không còn việc gì nữa thì có lẽ là tôi xin phép về đi trước, bởi vì tôi còn bận một số công việc nữa cần phải giải quyết. Anh bận công việc thì anh về trước đi, tôi sẽ ngồi lại đây sau một lát rồi tôi về. Được rồi. Chào anh nhé, rất vui được hợp tác và làm quen với anh. Cảm ơn anh đã hôm nay đến nói chuyện với tôi. Ok, chào anh. Tôi đi trước nhé. John ạ, tôi thực sự xin lỗi anh, nhưng mà tôi cũng không còn sự lựa chọn nào khác. Hôm nay mình sẽ không đi thu hoạch nữa. Mình sẽ ăn xong mình sẽ ở lại trang trại để làm việc dọn dẹp trang trại này nữa.
tôm này ngon thật đấy. Mình và anh John trồng cũng đã lớn rồi, nhưng mà cũng nhiều cỏ quá. Mình phải đi làm cỏ rồi vun vào nữa để cho cây ngô lớn hơn và khỏe hơn và không bị đổ. Tiểu Hoa ơi, cô đang dãy cỏ à? Anh John, anh ấy chơi à?
Tôi vừa phải đi công việc về, xong tôi dỡ qua đây. Tôi đang dãy chút cỏ mà. Nó mọc nhanh quá nên là dãy cho sạch một chút. Cô cũng đã làm tàn đỗ rồi à? Tôi làm hết rồi. Làm đỗ này, với lại tôi cũng làm cỏ ngô rồi anh Tôn ạ. Cỏ trang trại cũng mọc nhanh quá, đợt này nó mưa nhiều ấy. Thôi được rồi, cứ Anh để cho lát em nữa. nước đã. Lát nữa tôi giúp cô làm. Anh ngồi đi để tôi chén nước. Được rồi. Cô Tiểu Hoa dọn dẹp trang trại thật là ngăn nắp và sạch sẽ. Cũng bình thường thôi anh Tôn ạ. Đây, cô ngồi đây, để con nữa. Hôm nay anh Tôn đi đâu mà lại ghé qua trang trại này? Tôi có đi xem một chút gỗ, nên là tiện đường tôi ghé qua đây hỏi thăm cô Tiểu Hoa. Anh Tôn uống nước đi. Cô Tiểu Hoa uống đi. Anh đi mua gỗ về để làm đồ nội thất à? Đúng rồi. Hôm nay tôi đi xem một lô gỗ. Bởi vì thời gian vừa rồi ấy, xưởng sản xuất của tôi cũng đang thiếu gỗ. May quá nên là cũng có người nghe thông tin tôi cần tìm mua, người ta cũng đưa tôi đi xem. Vâng, vậy thì tốt rồi. Như vậy thì công việc của anh Tôn sẽ được ổn hơn. Cũng không ổn lắm đâu cô Tiểu Hoa, bởi vì cái lô gỗ đấy thì tôi cũng chọn ra được ít ấy. Cũng chưa tìm được một lô gỗ nào khác để thay thế bằng nguồn hàng của tôi ở cửa hàng. Bây giờ thì khách người ta đặt rất là nhiều, cũng gần đến ngày phải giao rồi, nên là tôi cũng chưa biết phải làm thế nào cả. Tôi cũng chưa kinh doanh bao giờ, nhưng mà tôi nghĩ là trong cuộc sống thì và công việc thì ai cũng sẽ gặp một chút khó khăn thôi. Tôi cũng mong là anh sẽ sớm khắc phục được những khó khăn đó để cửa hàng của anh sớm được ổn định. Cảm ơn cô Tiểu Hoa đã động viên tôi nhé. Thật sự thì nếu mà không tìm được nguồn gỗ ấy, thì thời gian này tôi sẽ nhập lại hàng của bên đối tác và tôi sẽ giao lại cho khách hàng của tôi. Nhưng mà làm như vậy thì tôi cũng không hài lòng lắm. Tôi cũng muốn là tự tay người của xưởng mình làm ra những bộ bàn ghế và những đồ nội thất như thế thì tôi mới yên tâm và tin tưởng để giao cho khách hàng hơn. Nên trong thời gian vừa rồi tôi vẫn cố gắng để liên hệ để tìm được nguồn gỗ phù hợp và tạo ra những sản phẩm để đưa đến tay khách hàng một cách hài lòng nhất. Tôi cũng không rõ về chuyện kinh doanh đó, nhưng mà cũng mong sao là anh sớm khắc phục được khó khăn để công việc của anh có thể ổn định nhất. Cũng không sao đâu cô Tiểu Hoa, bởi vì tất cả mọi chuyện đều có cách giải quyết. Thật sự thì tôi muốn làm và đưa đến tay khách hàng tất cả những sản phẩm bằng tất cả những cái tấm chân thành của tôi thôi. Vâng, tôi thấy đồ gỗ ở xưởng của anh John làm rất là đẹp đấy. Việc đấy thì cô cũng không phải lo đâu. Tôi nghĩ là sẽ có cách giải quyết thôi. Và bây giờ để tôi đi giúp cô Tiểu Hoa làm cỏ nhé. Thôi, anh John đang mệt mỏi như vậy, anh cứ ngồi nghỉ ngơi đi. Tôi có thể tự làm những việc này được mà. Không sao đâu cô Tiểu Hoa. Chính vì những mệt mỏi của công việc và những áp lực trong cuộc sống ấy, mỗi lần tôi qua đây được làm việc cùng với cô Tiểu Hoa và được nói chuyện cùng với cô Tiểu Hoa là tôi cảm thấy không còn áp lực và một chút mệt mỏi nào nữa. Anh quá lời rồi, nhưng mà tôi cũng rất là vui khi mà bản thân mình có thể giúp anh giải tỏa được những áp lực và mệt mỏi trong cuộc sống. Vậy thì anh John hãy thường xuyên đến đây để cuộc sống đỡ mệt mỏi hơn nhé. Tất nhiên rồi, tôi sẽ thường xuyên đến đây để cùng cô Tiểu Hoa chăm sóc và làm đẹp cho trang trại này hơn. Dạ vâng, tôi luôn chào đón anh John đến trang trại mà. Được rồi, thế thì để bây giờ tôi ra giúp cô làm cỏ nhé. Vậy hai chúng ta cùng làm nhé. Được rồi. Anh John có biết giãy cỏ không? Cô Tiểu Hoa cứ yên tâm đi, việc này tôi nghĩ là tôi làm được mà. Tôi chỉ sợ anh mệt thôi. Vậy anh giãy cỏ của tôi nhé, để tôi lấy xe rùa, lấy xẻng để hót những cái chỗ mà tôi đã giãy này rồi, để anh đi đổ cho nó sạch sẽ. Mà rau của chúng ta trồng càng ngày càng lớn đều rồi đấy. Vâng, có lẽ chúng ta sẽ sớm được thu hoạch thôi. Anh hộ tôi nhé, để tôi đi lấy xe rùa.
Nếu mà chúng ta dẫy được cỏ thủ công như này thì tôi nghĩ là môi trường nó sẽ trong lành và ở đây nó sẽ sạch sẽ và đẹp đẽ hơn đấy. Tôi cũng thấy như vậy. Mấy hôm trước tôi định làm rồi nhưng mà trời mưa quá, nên hôm nay để nắng lên là tôi mới làm được. Đúng rồi, mấy hôm trời mưa nên là cỏ nó mọc nhanh ấy cô Tiểu Hoa. Vâng. Mà anh Dôn này, hôm trước tôi có gửi bánh về cho mẹ anh ấy. Không biết là bác ăn có thấy ngon miệng không? Thật sự nếu mà cô Tiểu Hoa không nhắc ấy, thì tôi cũng quên mất. Mẹ tôi ăn bánh của cô Tiểu Hoa khen rất là ngon đấy. Tôi cũng có nói với mẹ tôi là công nhân ở trên trang trại làm để biếu mẹ và rất là vui. Vâng, vậy thì tốt rồi. Tôi cũng lâu lắm rồi tôi mới làm lại món bánh đó nên là tôi sợ là không được ngon thôi. Tôi nghĩ là hôm nào tôi sẽ mua nguyên liệu lên để nhờ cô Tiểu Hoa làm thêm để tôi ăn một lần nữa. Thật sự là hôm đấy về tôi cũng ăn rất nhiều. Vậy thì tôi sẽ lại đi mua nguyên liệu về, anh không cần phải mua lên đâu. Tôi sẽ đi chợ mua nguyên liệu về làm bánh và mời anh lên ăn. Được rồi, vậy thì để hôm nào tôi rảnh thì tôi sẽ nhờ cô Tiểu Hoa làm sau nhé. Vâng, với lại còn cái món phở mà hôm anh John mua cho tôi ấy, tôi đang tính là sẽ nấu món đó đấy. Vậy thì để tôi sắp xếp thời gian, cô Tiểu Hoa cứ làm đi thì tôi sẽ lên thưởng thức. Vâng. Được rồi, thế thì cô Tiểu Hoa cứ vào ngồi nghỉ trước đi. Bưởi cũng chín rồi, để tôi bớt một quả về tôi gọt hai đứa chúng ta cùng ăn. Đây là loại bưởi da xanh, chắc là cũng chín rồi. Loại bưởi này rất là ngon. Mình sẽ hái một quả để cô Tiểu Hoa cùng thưởng thức vậy. Quả này chín hơn. Cô Tiểu Hoa ơi, cô lấy giúp tôi cái rổ với con dao ra đây để tôi gọt bưởi nhé. Đây, tôi đang lấy rồi đây. Cô giúp tôi gọt quả bưởi này ra để tôi rửa cái tay.
rồi quả bưởi này rất là hồng đấy anh Tôn ạ. Đúng rồi cô Tiểu Hoa ạ. Loại bưởi này rất là ngon đấy. Rất là hấp dẫn đấy. Anh đợi tôi một lát nhé. Bưởi này có tên gọi là bưởi da xanh đấy cô Tiểu Hoa ạ. Vỏ thì rất là xanh nhưng mà bên trong ruột thì rất là hồng. Bưởi này có bán được giá cao không anh Tôn? Loại bưởi này bán được giá cao nhất trong các loại bưởi ở trang trại của tôi ấy cô Tiểu Hoa. Vâng, vậy thì tốt rồi. Tôi thấy rất là hấp dẫn này. Tuy cây nhỏ như thế kia thôi nhưng mà nếu sau này lớn lên thì mỗi cây sẽ cho thu hoạch từ 50 đến 100 quả. Vâng, mà tôi thấy nha là ở trang trại của anh John cũng cùng tên là bưởi nhưng mà cũng có rất là nhiều loại bưởi khác nhau đúng không anh John? Đúng rồi. Ở trang trại của tôi thì lúc cậu Alex để lại nó có đến 4 đến 5 loại bưởi thôi cô Tiểu Hoa, nhưng mà có loại bưởi này là ngon nhất và bây giờ tôi nghĩ là cũng đã ăn được rồi. Tôi thấy ăn được rồi đấy. Để tôi gọt tôi với anh John ăn thử xem sao này. Phải công nhận là lõi của nó rất là đỏ. Đây, cô đây đây. Nhìn rất là hấp dẫn đấy. Bưởi này nhìn thôi cũng đã thấy rất là hấp dẫn rồi anh John ạ. Còn hương vị chắc chắn sẽ là rất là ngon đấy. Đúng rồi cô Tiểu Hoa. Cô ăn thử đi. Vâng, để tôi bóc ra đã. Anh John ăn đi. Loại bưởi này để chăm sóc thì cũng rất là khó. Cần rất là nhiều phân bón. Tôi thấy các cô chú ở trang trại của anh John ấy, mọi người ngày nào cũng làm cỏ này, bón phân này, còn phải chăm sóc cho những quả nó không bị sâu hay là con nhện nó ăn nữa. Đây, cô Tiểu Hoa ăn đi. Tôi cảm ơn. Anh John ăn đi. Được rồi, tôi cảm ơn. Cô ăn đi xem là hương vị của nó như nào. Ngon đúng không? Rất là ngon đấy anh John ạ. Có một vị chua nhẹ này, mà ngon hơn cái loại bưởi mà hôm trước anh John cho tôi ăn rất là nhiều đấy. Đúng rồi. Bưởi lần trước là bưởi ngọt nhưng mà nó vẫn có một vị hơi đắng đắng. Bưởi này thì ăn rất là ngon rồi, tôi nghĩ là có thể bán được rồi đấy anh John ạ. Ăn có cảm giác lại còn giòn giòn ở trong miệng nữa anh John ạ. Sang năm tôi sẽ chăm sóc cho bưởi này tốt hơn để cho ra một cái kết quả tốt hơn để tôi xuất khẩu ra nước ngoài. Chứ còn năm nay thì tôi sẽ bán ở trong nước thôi. Mấy hôm nữa thì tôi sẽ cho công nhân thu hoạch để bán ở trong nước. Nếu bưởi này mà được xuất khẩu ra nước ngoài thì chắc là giá cả sẽ được cao lắm đấy anh John nhỉ? Tôi cũng hy vọng là như vậy. Nhưng mà lần này tôi cần kiểm tra chất lượng kỹ hơn. Đây, cô Tiểu Hoa ăn đi. Anh John ăn gì? Thị trường nước ngoài thì thật sự rất là khó. Người ta rất khắt khe trong khâu chất lượng. Nên là tôi luôn lấy uy tín lên hàng đầu. Bưởi ở trang trại của tôi thì rất là nhiều. Cô Tiểu Hoa cứ ăn tự nhiên. Khi nào muốn ăn thì cứ vứt về ăn thôi. Vâng. Ở trên trang trại này cũng nhiều quả mà tôi thấy đang chín vàng hết rồi đấy. Cô Tiểu Hoa này, thời gian này Vân có đến đây và làm phiền cô nữa không? Vân không anh John ạ. Nhưng mà... Sao vậy? Có chuyện gì cô cứ nói cho tôi nghe đi. Không có gì đâu. Tiểu Hoa này, nếu mà Vân có đến đây và làm phiền cô ấy, thì cô cứ nói cho tôi biết để tôi còn có cách giải quyết. Chứ tôi không thể để Vân cứ đến đây và làm phiền cuộc sống của cô như vậy được. Từ hôm gặp nhau cả anh ở trên trang trại này thì cô Vân cũng không đến đây nữa. Mà là hôm trước chồng cũ của tôi có đến đây. Tôi cảm thấy rất là lo lắng anh John ạ. Tiểu Hoa, cô nói sao? Chồng cũ của cô đã tìm đến đây sao? Vâng, anh ta đã đến đây anh John ạ. Vậy anh ta đến đây làm gì? Anh ta có làm hại gì đến cô không? Anh cứ bình tĩnh nghe tôi nói đã. Anh ta không làm gì tôi cả. Lúc đầu anh ta đến thì có xin lỗi tôi, rồi bảo tôi quay trở về bên anh ta.
Nhưng mà sau khi bị tôi từ chối thì anh ta có đe dọa vài câu, nói rằng sẽ không để cho cuộc sống của tôi được yên ổn. Bây giờ tôi phải làm như thế nào anh John? Tiểu Hoa này, tôi cũng không hiểu lý do vì sao mà anh ta lại biết cô sống ở đây mà tìm đến đây nữa. Nhưng mà cô nghĩ sao về việc mà anh ta muốn cô quay lại sống cùng anh ta? Không bao giờ muốn quay trở về bên cạnh anh Minh cả, bởi vì anh ta là một người chồng tồi tệ, anh John ạ. Đúng rồi. Với những gì cô đã nói với tôi thì hắn ta là một người rất là tồi tệ. Tôi nghĩ là cô không nên quay trở về sống với hắn ta đâu. Cô mà quay trở về thì cuộc sống của cô lại giống như ngày trước, sẽ khổ cực và mọi thứ không biết là có chuyện gì xảy ra. Mà anh John này, có phải tôi đang dựa vào anh để có cuộc sống tốt hơn không? Anh Minh đã nói với tôi như vậy, và tôi cảm thấy suy nghĩ rất là nhiều. Tôi không biết là có phải mình đang dựa vào anh quá nhiều không nữa. Tiểu Hoa này, tôi nghĩ cô đừng nên để ý đến những lời nói của anh ta. Thật sự là tôi thấy hoàn cảnh của cô rất là đáng thương, cho nên tôi mới giúp cô về đây thôi. Tôi hy vọng là cô sẽ có một cuộc sống ổn định. Hắn đã đối xử tệ bạc với cô và cuộc sống của cô cũng đã trải qua rất là nhiều biến cố rồi. Thật lòng mà nói thì tôi không muốn cô phải chịu thêm bất cứ một điều gì tồi tệ xảy ra nữa. Tôi hy vọng là cô đừng quay trở về, hãy cứ sống ở đây. Đây là nhà của cô. Bất cứ lúc nào tôi cũng có thể bảo vệ cô được. Cảm ơn anh John. Cảm ơn anh vì đã luôn bên cạnh và giúp đỡ tôi. Tôi thật sự không biết nói gì hơn vài câu cảm ơn anh cả. Mọi điều anh nói cô cũng đừng để ý tới, đừng suy nghĩ quá nhiều. Thật sự thì tôi rất mong là cô sẽ ở đây, và mỗi một ngày mới tôi đến đây và lại được gặp cô, để cô bình yên. Anh John này, tôi vẫn cảm thấy lo sợ lắm. Tôi sợ rằng hắn ta sẽ đến đây làm phiền anh và phá vỡ trang trại của anh. Có tôi ở đây rồi, cô đừng lo gì hết. Thật sự là tôi chỉ muốn cô được bình yên, chỉ muốn lo lắng, bảo vệ và chăm sóc cho cô thôi. Chứ tôi không muốn cô quay lại với người chồng tệ bạc đấy đâu. Tôi cảm ơn anh. Tôi chỉ mong rằng là anh được bình an thôi. Tôi sợ rằng vì tôi mà anh phải chịu ảnh hưởng thì tôi cảm thấy rất là có lỗi. Mọi chuyện rồi sẽ qua thôi. Khi có tôi ở đây rồi, cô không phải lo lắng điều gì cả. Hãy cứ để cho tôi được chăm sóc và lo lắng quan tâm đến cô. Còn tất cả những thứ mà làm phiền đến cuộc sống của cô ấy, tôi sẽ có cách giải quyết. Cô cứ yên tâm đi nhé. Cảm ơn anh John rất là nhiều. Tiểu Hoa này, cô hãy cứ yên tâm nhé. Từ bây giờ cuộc sống của cô không phải có một mình đâu, mà đã có tôi luôn ở bên cạnh để chăm sóc và quan tâm cho cô rồi. Tôi hy vọng là cô sẽ cho tôi cơ hội để chăm sóc và bảo vệ cô nhé. Tôi thật sự không biết nói sao nữa. Thật lòng rất cảm ơn anh vì đã ở bên cạnh tôi. Thôi, cô không phải nói gì đâu. Mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Đã có tôi ở đây rồi mà, cô cứ yên tâm đi.
Thì tôi sắp được thu hoạch rồi. Đến lúc đó mình sẽ nấu cơm mà mời anh John lên ăn. Tiểu Hoa này, cô hãy cứ yên tâm nhé. Từ bây giờ cuộc sống của cô không phải có một mình đâu, và đã có tôi luôn ở bên cạnh để chăm sóc và quan tâm cho cô rồi. Tôi hy vọng là cô sẽ cho tôi cơ hội để chăm sóc và bảo vệ cô nhé. Tôi thật sự không biết nói sao nữa. Thật lòng rất cảm ơn anh vì đã ở bên cạnh tôi. Thôi, cô không phải nói gì đâu. Mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Đã có tôi ở đây rồi mà, cô cứ yên tâm đi. Mình bị làm sao vậy? Tại sao mình cứ nhớ đến lúc đó vậy? Mình đang có suy nghĩ gì thế này? Mình tuyệt đối không được suy nghĩ như vậy. Anh John chỉ là một người tốt muốn giúp đỡ mình thôi. Mình không được có suy nghĩ nào khác. Mình và anh ấy là hai người của hai thế giới khác nhau. Mình không được suy nghĩ như vậy. Nhưng mà tại sao anh ấy lại cứ muốn giúp đỡ mình nhỉ? Thật sự anh ấy khiến mình cảm thấy khó suy nghĩ quá. Thôi mình không suy nghĩ nhiều nữa. Chắc chắn anh John chỉ là muốn giúp đỡ mình một chút thôi. Su Su và Mướp cũng đã lớn rồi. Bây giờ mình phải đi chặt tre về để làm giàn Su Su thôi. Con chào mẹ. Con dậy rồi à? Vâng ạ. Mẹ ăn sáng chưa? Dậy chưa? Con lớn đi xong rồi là mẹ con mình lớn ăn sáng. Mẹ quên. Chắc là con lên trang trại luôn mẹ ạ. Bởi vì con lên trên đấy còn một số công việc hôm nay con cần xem sớm ở trên đấy. Hôm nào thì mẹ thấy con vội. Vườn hoa quả trên đấy sắp được thu hoạch rồi, nên là con lên để xem còn những gì để mà chưa làm thì con làm nốt để cho hoa quả nó đạt chất lượng tốt. Mà hôm nọ mẹ đi chơi với bạn có vui không? Có, mẹ đi chơi vui lắm. Hôm đấy đi là tổng là 6 anh chị em. Thế mà đợt này con có gặp Vân không? Mà lâu rồi mẹ cũng không thấy nó đến đây chơi. Dạo này con không liên lạc với Vân đâu. Thế là từ hôm xảy ra chuyện như thế thì Vân cũng không đến đây chơi nữa hả mẹ? Từ hôm xảy ra chuyện đến giờ là cũng không thấy con bé nó qua chơi với mẹ. Hay là con bé nó cũng ngại ấy. Mấy hôm trước ấy thì con có nói với mẹ rồi đấy. Vân lên trang trại thì gặp cô Tiểu Hoa và xin lỗi. Thì con với Vân cũng nói chuyện với nhau rõ ràng. Con thấy Vân cũng biết lỗi. Nhưng mà thời gian này thì không biết là Vân làm gì và ở đâu nữa. Con thì cũng bận quá, cũng không có thời gian để mà gọi điện hỏi thăm Vân. Chắc là từ hôm đấy đến giờ Vân cũng thấy ngại và biết lỗi nên là cũng không gọi điện làm phiền con nữa mẹ ạ. Thế
Nhưng mà con dù có bận gì thì con cũng bức chút gọi điện cho con bé xem, hỏi thăm xem là dạo này nó làm gì, sức khỏe như thế nào. Vâng, thế thì để lát nữa con rảnh thì con sẽ gọi điện hỏi thăm cô ấy xem như nào. Thực sự thì cô ấy cũng biết lỗi rồi ấy. Bây giờ mà cũng không gọi điện, không hỏi thăm gì thì cũng như người ngoài như thế thì con thấy không đúng lắm đấy ạ. Con nghĩ thế phải đấy. Vì con bé sang bên này giờ cũng có một thân một mình. Chỉ có mẹ con mình là người thân quen thôi. Cho nên là con bé đã biết lỗi rồi thì thôi con ạ. Mà mấy hôm nay mẹ có gọi điện được cho Anna không? Con gọi điện cho em nói nhưng mà cũng không thấy em nó bắt máy. Có lẽ là em nó bận quá cho nên là không nghe điện thoại của con được. Hôm nọ em cũng gọi điện và nói chuyện với mẹ rồi. Vì có một số công việc em chưa giải quyết xong ấy. Thì lịch về có lẽ là em sẽ hoãn lại một thời gian. Khi nào em nó về thì em lại gọi điện cho mẹ con mình sau. Vậy hả mẹ? Con gọi điện cho em không được ấy. Thật sự thì con cũng rất là lo lắng và con cũng rất là mong em nó về. Nhưng mà thôi bây giờ công việc thì cũng không biết được mẹ ạ. Có lúc nó suôn sẻ, có lúc không thì cứ để em nó lo công việc ở bên đấy xong. Bởi vì em nó cũng lớn rồi mà. Khi nào em nó về thì con sẽ đi đón em nó. Bởi vì con cũng sắp xếp công việc thời gian này, nếu mà em nó về nước thì sẽ quản lý giúp con thêm một vài công việc nữa. Mà sắp tới con định mở bán thêm về sơn với lại nhận công trình để cho thợ sơn nhà ấy mẹ. Con làm thêm công việc mới thì mẹ cũng nhìn cho con. Nhưng mà con cũng phải cân nhắc cho kỹ. Tại vì là công việc của con cũng nhiều rồi ấy. Con vất vả quá. Thực sự thì công việc của con thì con cũng muốn mở rộng thêm. Bây giờ làm về trang trại thì con cũng thấy ổn rồi. Còn về vấn đề ở xưởng sản xuất và cửa hàng nội thất của con thì thời gian này thì khách hàng người ta ủng hộ nên là đơn hàng của con đi rất là nhiều, nhưng lại gặp một số vấn đề là bị thiếu nguồn gỗ để đưa đến tay khách hàng mẹ. Bởi vì con muốn chọn những cái nguồn gỗ nó già và làm hoàn thiện những bộ bàn ghế đưa đến tay khách hàng, người ta phải ưng mắt và tin tưởng. Nếu mà thời gian này mà không tìm được nguồn gỗ thì chắc con lại phải tìm đến đối tác để nhập hàng thôi. Nhưng mà con cũng không muốn nhập hàng từ chỗ khác. Thợ của bên mình làm ra thì như hôm mẹ ra tham quan mẹ cũng biết rồi, nó sẽ đưa đến tay người tiêu dùng ở chỗ mình một cái trải nghiệm rất là khác. Cái xưởng sản xuất đồ gỗ của con ấy, mẹ thấy để khách hàng cũng tin tưởng và ủng hộ con nhiều nhỉ. Nhưng mà mẹ thấy con bảo là thiếu nguồn hàng từ lâu rồi đấy. Mẹ tưởng là con đã giải quyết xong rồi. Cái nguồn gỗ ấy thì con cũng tìm và giải quyết được một phần thôi mẹ. Bởi vì để bây giờ về dịp cuối năm ấy, khách hàng người ta đặt rất là nhiều. Cái nguồn gỗ mà để con tuyển chọn để mà về xưởng làm ấy thì con cũng cần nhiều ấy. Bên kia thì người ta không cung cấp đủ cho con được. Thì hôm trước thì con có liên hệ được với một bên đối tác rồi. Người ta dẫn con đi xem nhưng mà cái nguồn hàng đang ít. Gỗ xoan thì cũng làm được, nó rất là già và con thấy rất là ổn, nhưng mà về lượng để con chọn thì nó được ít. Con cũng đang đợi người ta sẽ đưa con đi thêm về gỗ mít với gỗ lát mẹ. Dưới xưởng của con cũng vẫn còn thiếu hàng như vậy mà con lại đã nghĩ làm đến công việc mới ấy. Mẹ thấy con vất vả quá đấy. Cũng không sao đâu mẹ ạ. Bởi vì con thấy thị trường sơn bây giờ nó đang phát triển, có rất nhiều công trình với lại nhà xây rất là to ấy. Nên là con thấy lợi nhuận ở thị trường này cũng khá là ổn, nên là con rất muốn là làm thêm về mảng đấy nữa. Mẹ cũng biết về vấn đề đấy, con làm thêm là tốt, nhưng mà hay là con nán lại đi để chờ em nó về đã, xong rồi con hãy làm công việc mới thì lúc đấy có em nó giúp đỡ. Về xưởng ấy thì bên đối tác cũng đã nói với con rồi là họ còn một vài lô nữa, thì chắc là 1-2 ngày nữa thì họ hết bận họ sẽ đưa con đi xem thôi. Nhưng mà số đấy thì con sẽ giải quyết được mấy tháng cuối năm, mẹ cứ yên tâm. Còn về việc
bên thị trường Sơn ấy thì mẹ nói như vậy thì con sẽ cân nhắc thật kỹ. Thì đi xem hàng, xem gỗ ấy, như lần trước ấy, đường đi rồi đồi núi hiểm trở. Lần này con đi con cẩn thận nhá. Mẹ cứ yên tâm đi. Lần này con đi thì như lần trước con rút kinh nghiệm rồi. Nếu mà được ấy, thì con sẽ ở lại đấy 1-2 ngày con cho người khai thác và trở về cửa hàng luôn. Con nói như vậy nhưng mà mẹ vẫn thấy lo lắm. Như lần trước ấy, hay là con đi xem đợt này con cứ cho người đi cùng con đi. Không như lần trước ấy, lần này mà xảy ra chuyện gì nữa thì mẹ không biết làm thế nào đâu. Thôi rồi, mẹ cứ yên tâm đi. Bởi vì lần này đối tác sẽ trực tiếp đi cùng con lên trên đấy mà. Cũng không có chuyện gì xảy ra đâu. Hy vọng là mẹ cũng đừng lo quá. Bởi vì đối tác đường khó đi chỗ đấy là vườn của người ta ấy. Nên là người ta sẽ trực tiếp chở con đi lên trên đấy, chứ không phải con đi một mình đâu. Mẹ cứ yên tâm nhé. Con nói như thế thì mẹ cũng yên tâm rồi. Vâng. Thế mẹ uống nước đi. Thôi, sau mày nhớ ăn sáng vào nhé. Con chạy đến trang trại đây. Con sẽ ăn sau, mẹ yên tâm nhé. Con đi. Vâng, con xin phép con đi đấy. Mình sẽ làm bằng cái cây đấy thôi. Nay mình mang chăn lên cho Tiểu Hoa, chắc cô ấy sẽ vui lắm đấy. Tiểu Hoa ơi, cô đang làm gì vậy? Anh John đến chơi à? Anh có cái gì vậy? Tôi có mang cái chăn cho cô đây. Anh ngồi đây thì tôi ghé nước. Cô định làm gì mà chặt nhiều tre vậy? Tôi đang định làm đá su su. Su su cũng cao phết rồi. Su su với anh uống nước đi. Su su với nước cũng lớn rồi nên là tôi cũng phải làm giàn. Không có làm, nó không có chỗ để leo lên ý. Cô uống nước đi.
Tôi định gọi điện cho cô xem nào hôm nay cô có đi thu hoạch gì không, nhưng mà Hôm nay thì tôi không đi thu hoạch gì. Tôi định là ngày mai tôi mới đi. hôm nay tôi mang cho cô cái chăn. Bởi vì trời bây giờ cũng đã trở lạnh rồi. Cái chăn lần trước tôi mua cho cô Tiểu Hoa ấy, thì nó hơi mỏng. Lần này tôi mua chăn dày hơn để cô Tiểu Hoa nằm ngủ cho nó ấm. Anh John quan tâm đến tôi quá. Cũng không có gì đâu, bởi vì trời cũng trở lạnh hơn rồi. Nếu mà cô cứ đắp chăn mỏng chẳng may ốm thì thật sự tôi cũng lo lắng lắm. Tôi cảm ơn nhé. Tôi cũng định đi mua nhưng mà hôm nay anh John lại mua cho tôi rồi. Tôi biết là mấy hôm nay cô Tiểu Hoa đang bận việc ở trang trại nên là tôi cũng mua lên đây luôn. Thì anh John đã giải quyết công việc xong chưa? Mà vì vấn đề thiếu gỗ ấy, vấn đề đó đã được khắc phục chưa? Công việc của tôi thì cũng ổn rồi cô Tiểu Hoa. Bây giờ chỉ đợi bên đối tác người ta có thời gian thì sẽ đưa tôi đi xem một lô gỗ mới. Bởi vì người ta cũng nói với tôi rằng là lô gỗ đấy tôi có thể lấy được nhiều, nhưng mà bên đấy họ cũng bận ấy nên là cũng chưa đi được ngay. Còn ở cửa hàng thì hôm nay chú Triệu với lại nhân viên cũng vẫn đang đi giao hàng cho khách. Gần cuối năm rồi nên là các đơn hàng người ta cũng đặt nhiều ấy. Vậy thì tốt quá rồi. Nếu mà được khắc phục chỗ thiếu gỗ đấy thì anh John sẽ đỡ đau đầu và mệt mỏi hơn. Đúng rồi, bởi vì cũng được khách hàng người ta yêu quý nhiều ấy, nên là cái vấn đề đấy tôi cần phải khắc phục sớm hơn. Mà hôm nay tôi cũng không bận lắm, để tôi giúp cô Tiểu Hoa làm nốt đàn su su nhé. Như vậy cũng được. Còn mình tôi thì cũng làm hơi khó ấy. Vậy có anh John làm hộ thì tốt quá rồi. Thật sự thì thời gian này tôi với cô cũng làm được khá nhiều thứ ở trên trang trại rồi. Để làm nốt cái dàn su su này cho cây nó leo lên, chứ tôi thấy để như này cũng không ổn. Vâng. Vậy anh John giúp tôi với nhé. Được rồi. Tôi đang tính là làm dàn hết khu vực này. Tôi đã đào hố rồi. Cũng được. Tôi thấy là làm dàn rộng như thế này thì nó sẽ cho ra quả nhiều hơn đấy. Với lại những cành bưởi này hơi vướng. Cô vào trong nhà lấy giúp tôi cái gì ra để đựng, để tôi vặt bớt bưởi đi, xong rồi là chúng ta sẽ tỉa bớt cành đi cho nó đỡ vướng. Như vậy còn lãng phí quá không anh John? Không có gì lãng phí đâu. Bưởi này cũng chín rồi, với lại cô Tiểu Hoa thích ăn bưởi mà. Khi mà bớt bưởi này xuống mà càng để ở trong nhà thì khi quả bưởi nó héo đi thì cái lượng đường nó càng lên, ăn càng ngọt đấy. Với lại khi thu hoạch thì vẫn phải tỉa qua cành mà không sao cả. Chỗ này nó chỉ hơi vướng nên là tôi sẽ cắt tạm đi một cây với lại vài cành này nữa để chúng ta làm cái dàn này cho nó đẹp thôi. Được rồi, vậy để tôi vào lấy đồ để đựng nhé. Cô giúp tôi nhé. Đây, John ơi. Đây. Cô Hải nốt mấy quả này giúp tôi. Đây này, tôi đỡ làm chứ. Anh kéo xuống cho tôi nhé. Đây, tôi đỡ giúp tôi. Chín hết rồi đấy anh John ạ. Đúng rồi, bưởi này cũng ăn rất ngon đấy cô Tiểu Hoa. Bên này còn mấy quả nữa để tôi sang tỉa nốt. Cô cứ đem vào trong nhà trước đi. Vâng, để tôi để vào trong nhà trước nha. Anh John ơi, anh để đây. Đây, để tôi đi lấy cưa xong tôi tỉa bớt những cái cành này đi, xong rồi chúng ta cùng làm nhé. Vâng, để tôi cất nó. Giúp tôi nhé.
nữa cái canh củi này là khô thì cô thể tận dụng luôn được này. Vâng, cái nó khô thì nó đi. Cô đã đào xong hết hố cọc chưa? Tôi còn một hố này nữa thôi. Anh giúp tôi làm những chiếc cọc kia nhé. Được rồi. Thế vậy cô cứ đào nốt hố còn lại đi. Tôi sẽ ra cắt cọc cho cô. Vâng. Cây này cô dùng để đo đúng không? Anh cứ tôi đã cắt cọc sẵn rồi. Anh cứ làm cọc đi đã. Còn cái này thì để tí chúng ta làm sau. Cô Tiểu Hoa giỏi thật đấy. Đã đi chặt được rất nhiều tre này rồi. Tôi cắt tre xong rồi đây. Vâng. Anh cứ để đấy để tôi hộp nốt cái này đã. Cô Tiểu Hoa cũng đi chọn được nhiều tre kéo tay thật đấy. Vâng, cảm ơn anh Đôn đã quạt khen tôi rồi. Chắc chắn là làm su su của chúng ta sau này sẽ rất là nhiều quả. Tôi cũng hy vọng là như vậy.
giờ để tôi đi lấy nốt tre về đây xong cô Tiểu Hoa gác thêm một lớp nữa lên nhé. Anh cứ đi lấy thì tôi gác cái này trước. Anh cho một nước đi. Tôi cảm ơn nhé. Anh có mệt lắm không? Cũng bình thường thôi, cũng không có gì làm mệt. Hai chúng ta làm giá su su thì tôi thấy rất là đẹp đấy. Tôi cũng thấy hy vọng là su su sẽ lớn nhanh và sẽ cho thu hoạch được nhiều quả. Tôi cũng hy vọng là như vậy. Bởi vì tôi cũng rất thích ăn su su khi mà chấm với lại vừng mè nó rất là ngon đấy. Vâng, vậy khi nào thu hoạch tôi sẽ làm món đó cho anh ăn nhé. Ở trang trại này vườn rau cũng có rồi, làm giàn hoa quả thì cũng có rồi. Tôi nghĩ là nếu mà cô Tiểu Hoa có thích nuôi con vật gì ấy, thì tôi sẽ giúp cô Tiểu Hoa bắt lên đây để nuôi và làm chuồng trại luôn. Tôi đang tính là tôi sẽ làm một chuồng gà anh luôn ạ. Cũng được đấy, bởi vì trang trại của tôi cũng rộng mà, rất thích hợp để nuôi gà. Tôi rất thích nuôi các con vật. Một mình tôi ở đây cũng buồn ấy. Nhiều khi là có những con vật mà tôi chẳng hạn như con cún con ấy, con chó con nó ở đây với tôi thì tôi chăm sóc nó rồi tôi cho nó ăn, tôi cũng cảm thấy rất là vui. Thời gian này công việc của tôi nó cũng hơi bất ổn một chút. Để mà 1-2 hôm nữa nếu nguồn gỗ nó ổn định rồi ấy, thì tôi sẽ lên đây và cùng cô Tiểu Hoa làm chuồng trại để nuôi gà. Để tôi xem có một chú chó con nào đáng yêu thì tôi sẽ đem lên đây để cho nó làm bạn với cô Tiểu Hoa nhé. Anh John cứ yên tâm giải quyết công việc đi. Tôi sẽ làm dần. Nếu khi nào anh John công việc ổn định rồi thì anh lên đây giúp tôi. Thực sự thì tôi cũng cảm thấy rất là vui. Cô Tiểu Hoa nói thật sao? Tôi lên đây giúp cô Tiểu Hoa làm việc và trò chuyện với cô Tiểu Hoa như thế này, cô thấy rất là vui sao? Đúng vậy anh John ạ. Tôi thật sự cảm thấy rất là vui. Như thế thì tôi cũng mừng rồi. Để mà nói thì nếu mà bận việc mà một ngày mà không lên đây để ngắm nhìn trang trại, khung cảnh yên bình này, để lại không được trò chuyện với cô Tiểu Hoa thì tôi cũng không biết trong lòng mình phải nói như thế nào nữa. Cũng có một chút buồn đấy. Dạ vâng, mà thôi anh John uống nước rồi nghỉ ngơi đi. Anh ở đây ăn cơm với tôi nhé, để tôi đi nấu cơm. Chỗ này cô dính bụi này, chỗ này. Hôm nay thì chắc là tôi không ở lại ăn cơm với cô Tiểu Hoa rồi. Vậy ạ? Tôi cứ để tôi giúp cô Tiểu Hoa làm xong nốt cái này đi. Để mai tôi sắp xếp công việc thì tôi sẽ dành một ngày rảnh để lên đây cùng với cô Tiểu Hoa làm rất là nhiều món để chúng ta cùng ăn. Vậy ngày mai anh lên đây ăn cơm với tôi nhé. Nếu mà tôi sắp xếp công việc được thì tôi sẽ gọi điện trước cho cô Tiểu Hoa nhé. Dạ vâng. Thôi cô Tiểu Hoa uống nước đi. Cô Tiểu Hoa cũng vất vả từ sáng đến giờ rồi. Cô cũng phải chú ý ăn uống đầy đủ vào nhé. Anh cứ yên tâm đi. Đẹp đấy anh John ạ. Tôi thấy cũng ổn rồi đấy. Bây giờ chỉ cần bắt những cây vào đây để cho su su với mướp có thể leo lên được nữa là ổn rồi. Tôi nghĩ là những cái này cũng không cần phải buộc đâu. Bởi vì khi mà leo lên thì mọi thứ nó sẽ ở chặt với nhau mà. Được rồi, tôi đi lấy cây đi, để tôi chỉnh lại cái này.
Tiểu Hoa đúng là cô gái hiền lành và chịu khó. Được ở bên cô ấy mình cảm thấy rất là vui vẻ và bình yên. Mọi thứ mệt mỏi dường như tan biến hết. Cô ấy cũng rất là xinh đẹp. Có lẽ mình đã có tình cảm với cô ấy mất rồi. Một ngày mà mình không lên đây và không được nhìn thấy cô ấy, trong lòng mình cảm giác rất là buồn. Hy vọng những ngày tháng bình yên của cô ấy sẽ mãi mãi vui vẻ như thế này, sẽ không có chuyện gì xảy ra giữa mình và cô ấy nữa. Mình sẽ chọn một thời điểm thích hợp để nói ra tất cả những tấm lòng của mình với cô ấy.